Hail the Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, listen the wonderful Dharma will to teach us how to live suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh chuyển diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư đi cố đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Tô Chư Chế Đô Ye Ơ La Hờ Đi San Miao San Pô Tô Xie. Nam mô Tát Đăng Tha Tô Già Đa Gia La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Mu sang shen shen wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou chi yan jie ru lai chen shi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sanghas, Sơ Huệ Sân Chế Rận, Vô Huệ Sang Trì Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, quý thầy cô và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 19th of July, 2015. We are in Rosemead, California on a very hot day to continue discussing the Heart Sutra. I just uploaded a small minor changes to the file, but you should be on slide 133. We continue discussing the turning Dharma wheel from the world honored one. Nên tiếp tục từ một tấm 133 tiếp tục bàn về cái chuyện pháp luân của Đức Thế Tôn. And this is what he did to this is first sermon to the human realms. Đây là cái lời giảng đầu tiên của Đức Phật cho loài người. And he got straight to the point, lập tức đi thẳng vào vấn đề. He says, so the first turning is called the manifestation turning. Cái chuyện pháp luân có nghĩa là nói pháp. Chuyện pháp luân là theo một cái danh từ chuyên môn của Phật giáo, có nghĩa là mình giảng pháp cho người ta nghe. So turning the Dharma wheel is a specialized word, a special technical term for Buddhism, meaning that you speak the Dharma to teach others. So the Dharma wheel, that's what it's speaking, turning the Dharma wheel, chuyển pháp luân. Because this Dharma wheel here is manifest in the form of this Four Noble Truths to our world. Thành nó hiện tượng ra bằng cách là
cái tứ diệu đế của loài người. So he says, your life is oppressed by suffering. Đức Phật dạy sao? Cái lời chuyện pháp luân đầu tiên đó là Đức Phật nói là cuộc đời quý vị nó là bị cái sự khổ, thống khổ nó áp bức. Okay, and then in fact the oppression here, what is another word for oppression for modern day people? Thì một cái chữ khác của cái chữ là bị áp bức này là thời buổi này ta xài rất là nhiều, là cái chữ gì? What is the word that comes to mind in terms of oppression for modern people? Modern cái thời đại này, cái chữ áp bức là chữ gì? Stress. Everyone is so stressed out nowadays. Bây giờ ai cũng bị cái khủng hoảng tinh thần, bị gì đó, stress, Vietnamese stress, căng thẳng tinh thần. Khi nào mình cũng bị áp bức hết. You so stressed out every single day. Okay, even young people, người trẻ cũng bị căng thẳng tinh thần, cũng học trò bị căng thẳng tinh thần. Even people in high schools are stressed out as well. Okay, and then the Buddha says this is accumulation. Đức Phật nói tiếp, cái này là cái tập. Its nature is feeling that beckons. Cái tập này là tại vì có cái tập là cái tập tù đó. Accumulation, things build up, pile up because of this attachment to feelings. Những cái khổ nó tích tập lại tại vì chúng ta chấp trước vào những cái cảm giác. We very attached to feelings, rất là chấp trước vào những cái cảm giác. And that's why there's accumulation, bởi vì cái khổ nó chồng chất với nhau. Accumulation tells you that suffering piles up with each other. There's so many layers. Nó có nhiều cái lớp vào này. So that it's so difficult to see what's really the root cause of suffering. Thành ra muốn quý vị nhìn thấy được á, cái nguyên nhân của cái khổ nó rất là khó mà thấy. And then it's very difficult for you to deal with this accumulating these layers upon layers of causes of our suffering. Thành chúng ta có biết bao vô lượng vô biên những cái tầng lớp của cái khổ nó chồng chất lên nhau, thành khó mà giải quyết được nó dễ sợ. In fact, when you cultivate, quý vị biết khi quý vị tu đó, if you don't know what to do, and that's the way. Let me hold it up until when we speak about the way. And then third, there's extinction. Xong cái lần thứ ba, cái điều thứ ba Đức Phật giảng là có một cái diệt. Extinction means that's the end of all suffering. Cái diệt có nghĩa là nó diệt, nó tiêu diệt hết tất cả cái khổ của cuộc đời quý vị. It's no more suffering, nó hoàn toàn không còn cái khổ nữa. Okay? This extinction is quite different from life in the Western Bliss Field Land. Cái diệt này nó khác cái cuộc sống ở bên Tây Phương Cực Lạc. What is the difference? Does anyone know? Khác biệt ở chỗ nào? Jin Xiang says in Sao world you have no more affliction. Or I mean in Western Bliss Field này, bên Tây Phương Cực Lạc á, không còn phiền não nữa. Is no more affliction in Western Bliss Field này. Is that extinction? Như vậy là diệt chưa? Why isn't it? Then what is it? Nó chưa phải là diệt. Thành diệt là cái gì? What's the difference? It's a superior environment. So there's no suffering. But extinction means nirvana. Extinction and nirvana. Cái diệt này có nghĩa là niết bàn đó quý vị. Diệt. Extinction means you enter nirvana, you certify nirvana. Cái diệt này là cái niết bàn, cái cảnh giới của niết bàn. Yes. No incarnation, no more reincarnation.
không còn bị luân hồi nữa. Okay? What is nirvana? Nirvana has 4 characteristics. Cái niết bàn có 4 cái đặc tính. What are those 4 characteristics? Ai biết không? Okay. Nirvana has what? What? Anyone know? You don't know? Ai không biết niết bàn hết, không ai biết niết bàn là cái gì. Everyone talks about nirvana, no one knows. Especially externalists, nhất là bên Ấn Độ giáo, ta nói niết bàn nhiều lắm. The nirvana and especially namaste, master namaste, master. Hope you enter nirvana. Mấy người Ấn Độ giáo chứ muốn gặp là chào thầy, hy vọng thầy được nhập được niết bàn. Bên Phật giáo nhập niết bàn là so what does it mean enter nirvana? Nirvana means has 4 characteristics. Purity. Thứ nhất là nó thanh tịnh. What does purity mean? Thanh tịnh nghĩa là sao? No more greed, anger and stupidity. Niết bàn có nghĩa là không còn tham sân si. Thanh tịnh này đó. Cái thanh tịnh của Phật giáo mình có nghĩa là không có tham sân si. Remember, purity in Buddhism means a lack of greed, hatred and stupidity. Okay? It is free from chemicals. Nó hoàn toàn không có cái chất hóa học ở trong á. Because purity for the world people is like you purified by using alcohol and kill all the germs. Okay, it's the Buddhist world purity means the absence of the 3 poisons. Cái thanh tịnh bên thế giới Phật giáo chúng ta đó, có nghĩa là không có tham sân si. Is it clear? It's not clear when I practiced for 10 years. I wasn't sure what purity meant. Thầy tu 10 năm, thầy không hiểu cái thanh tịnh là cái gì hết á. Everyone say I'm pure, I'm pure, I'm pure, but it's not such a person. There's no such a thing. Okay? Is it clear? Okay, so it's purity in nirvana. Bởi vì cái niết bàn nó không có tham sân si. Okay? It is blissful. Vì không tham sân si là quý vị rất là an lạc. You are very peaceful and very blissful. Okay? You peaceful because you are free from fears and desires. Quý vị bình an là tại vì mình không còn cái tham, không còn cái sợ, không còn lo sợ, không còn đam mê nữa. That's why you're blissful. And because you're free, you're at peace, you are able to enjoy the bliss. Và quý vị nhờ an lạc, bình an nên có được cái lạc của cái sự thanh tịnh. Purity itself brings about a state of bliss. Okay? Quý vị thanh tịnh sẽ rất là an lạc. For example, contrast that with worldly desires. Mình so sánh cái an lạc đối với là những cái lạc thú của cuộc đời này. What's the difference? Yes. The desire is impermanent. Desires is up and down. Up and down. Quý vị còn có cái tham dục thì quý vị còn lên, còn xuống, còn xuống, còn lên, còn lên, còn xuống. Nó không ngừng. It never stops. As long as you have desires, there are always many ups and downs in life. Còn tham lam, còn tham thích thì vẫn còn cái lên xuống của cuộc đời. Yes. Yes, desires, not just activity. Desire means that you have outflows. You are draining your life energy. Cái chuyện khác là quý vị phải hiểu rằng á, cái tham muốn đó là một cái lậu
nó lầu rất là lớn, nó khiến quý vị mất cái sinh lực của mình. Think about it. Okay? For example, you like to play video games. Con nít á, yes boy, hello. Quý vị con nít á, mình thích qua video games. And we adults love for you to keep to play video games. Why? Cha mẹ thời buổi này thích con nít nó chơi mấy video game. Tại sao như vậy? It keeps them busy, cho nó bận. So they so like this all day. Cả ngày nó chỉ nhìn vào cái máy nó chơi thôi. So that they don't bother us. Nó không làm phiền mình, right? I know, okay. And what's another effect? Có chuyện khác là sao? Nó bận rộn. Chuyện khác nữa là nó mệt, nó không còn sức nó phá mình nữa. This is the real truth behind it, is that they get drained. Therefore, they don't have the strength and the energy to bother us anymore. Okay? So, thank God for video game. Thành ra cái video game là một cái phát minh rất là quan trọng cho thời đại này. Okay? So the thing about desire is a real drain of energy. Thành mình có cái tham dục á, nó tạo cái sự lậu, mất cái sinh lực của mình, mất cái sinh khí của mình đi. Okay? Agree? That's the nature of desires. Okay? It drains you. Okay? And number 3, so you have nirvana has purity, it has bliss. Okay? It is permanent. This bliss here is permanent. Cái lạc này đó, nó là thường trực. Okay? It will never change. Nó không bao giờ thay đổi. Right? Any questions about that? Những cái gì của cái thế gian này, tất cả những cái thú vui trên thế gian này, nó đều là tạm bợ cả. All the joys, all the pleasures in this world are temporary. Okay? Whereas the bliss of nirvana is permanent. Ngược lại, cái lạc của cái niết bàn nó thường trực, nó không bao giờ bớt. You never diminish. It stays the same. Okay? Any questions about that? Isn't that desirable? Quý vị thấy nó có lý hơn hay là không? Or you prefer to have the ups and downs of life? You know, he loves me not. Okay? And finally, the fourth quality of nirvana is, và cuối cùng cái đặc tính thứ tư của niết bàn là cái gì? True self, cái chân ngã. True self. Okay? What is the true self? As opposed to the false self. Cái chân ngã nó ngược lại với cái giả ngã. Okay? Cái ngã giả là cái gì? The false self is you. All of you. Right now. As you look at yourself in the mirror and you say, ooh, I look good. That is the false self. Okay? That's his false self. Cái gì mỗi ngày mình nhìn vào gương á, cái đó là nhìn vào cái ngã giả của mình. Okay? Mình ngắm nghía trên gương, rồi mình ngắm nghía cái giả. So you attach and you admire the false self. Okay? So what is the true self? Cái chân ngã là cái gì? Your what? What? Your true nature. Cái bản tính thật của quý vị. The true self never changes.
Cái chân ngã nó không bao giờ nó thay đổi hết. Okay? Whereas the false self ages, the skin wrinkles. That's why you need cosmetics. Cái da nó càng ngày nó sần sù, nó chân tụt nó to ra, bởi vì mình cần xoa kem. Okay. All right. So the true self is this wonderful thing that never changes. Thành cái chân ngã nó không bao giờ nó thay đổi. So the true self has these other three characteristics. Cái chân ngã này nó có ba cái đặc tính kia là it is pure. Cái chân ngã này nó thanh tịnh. It is permanent. Thứ nhì nó là thường trực. Và thứ ba nó là rất là an lạc. And the true self is very, very happy. If you have a true self, Anthony, you'll never be unhappy. Nếu cái gì mà có cái chân ngã nó không bao giờ mà buồn hết. Okay, this is why your parents, whether your mom is learning Buddhism to find a true self, so that when she looks at you, you can know she's so happy. Okay, tại khi mình tìm cái chân ngã, mình nhìn đứa con mình khi nào mình cũng sung sướng. You look at your wife, you're so happy. Look at your husband, you're so happy. Có chân ngã, mình nhìn đứa con mình sung sướng, nhìn chồng mình sung sướng, nhìn vợ mình sung sướng. Okay? Nothing bothers you. Không có cái gì mà làm cái gì phiền não nữa. Isn't that nice? Yes. Yes. Good question. The question is, what about the mom's unconditional love for her boy? Okay, is it a true love, the true self, or what is it? Câu hỏi là cái chân ngã đó, chẳng mình so sánh chân ngã với là cái tình thương của người mẹ với đứa con của mình đó, thì cái đó là phải là từ cái chân ngã nó ra là không? What is it? What is mom's love for her child? Cái tình thương người mẹ với đứa con là cái gì? What is it exactly? Hey, does anyone know? The boys back there, do you know what your mom's love for you is what it really is? Yes? What do you think? Your dad's love for you, same thing. Tình thương của cha mình đối với mình. Okay, it's not the same, but it's the same category. Nó cũng một cùng loại thôi. Yeah, nó khác nhiều. Of course it's different. We men love with a much more wisdom. Đàn ông thì biết thương với có cái trong cái trí huệ. Đàn bà thương với tình cảm. See, women love with emotions. I think. Yeah. So what is the difference? Yes. She stole the thunder right out of my. She walked in and stole my thunder. Nó phá đám thầy. Nó bước vào, nó phá đám mình cho được. Không biết ất giáp như bụng nhân trả lời. She gave the answer. He walked in and gave the answer. The mom's love for her unconditional love for her son. When you have the word unconditional, cái quan trọng cái chữ vô điều kiện. Tình yêu vô điều kiện là cái gì? Là cái nợ. The unconditional love is called a debt. Yeah, you're a sucker for your son. He has his way, and you cannot refuse him. No, it's a debt. It's a lack of clarity. It's a lack of clarity. That's for example, a woman's love for your husband. It's also lack of clarity. It's 100% debt. And vice versa, the man's love for the woman, same thing as a debt. Giống người chồng mà thương vợ, vợ thương chồng, cái đó là cái nợ nhau.
Usually it works one way, thường có một chiều thôi. Okay? It's rarely you see them owing each other. Ít khi mà gặp hai người mà nợ nhau lắm. It's very rare. Cái đó là tình thương chân thật. That's called true love. When both are loving each other unconditionally, then we call it, Buddhism call it true love. No? Yes or no? Is it possible that we owe each other? Mình có thể nợ nhau được không? Yeah, of course, right? Yeah. I owe cooking for her. Mình ông chồng nợ nấu ăn cho ông chồng. Mình nấu ăn cho vợ. Okay? And the woman nowadays owes the husband money, so she goes out to work. Bà vợ thì bây giờ thời buổi này thì vợ phải đi làm việc để làm ra tiền, còn chồng ở nhà lo cho gia đình. Yes, that's the modern family. Okay? Yes. And usually the family relationships are the debts. Thường trong gia đình, tình cảm trong gia đình với nhau là cái nợ, trả nợ cho nhau. Nợ nhau. In fact, it's not uncommon for people to seek each other out and get married, lifetime after lifetime after lifetime after lifetime. Quý vị biết không? Khi mà làm con người rồi mà thương yêu nhau rồi á, rồi bỗng nhiên kiếp sau được làm người là kiếm nhau để mà cưới nhau lại. Kiếp sau làm người được kiếm nhau rồi. In between you fall to the hell, go to heaven. Rồi khi mà là người với nhau thì chưa gặp nhau thì lên trời xuống địa ngục để làm súc sanh, làm ngạ quỷ, xong gặp nhau là thương nhau lại. So we've been doing this unceasingly. Mình đã từng làm như từ vô thỉ rồi. Usually the love between the husband and the wife is from prior lives. Thường cái người vợ chồng mà thương yêu nhau là từ thương yêu nhau là kiếp trước rồi. Yes. Yes. That's one possibility. Có người nói theo cái phong tục người Đại Hàn, người ta nói là mình ngày này cưới nhau tại lúc trước mình là kẻ tử thù với nhau, bây giờ tới đầy đọa nhau. And there is such a husband and wife relationship I can think of. Okay? Yes, it is true. It is true. But more commonplace is that you've been loving each other, husbands and wives before, and because out of your love, you said, in the future, I like to be your wife again, or I like to love you again, I like to marry you again. Okay? Mình trước là thương yêu nhau rồi bây giờ trong cái tình yêu thương nồng nàn đó, mình hẹn hò với nhau, nói kiếp sau em cũng muốn cưới anh cũng muốn thương em. That's why we continue to gyrate towards each other. Thành ra mình cứ luẩn quẩn với nhau hoài. You know that? We find each other, cứ kiếm nhau hoài. Okay? All right. Does it help? See? All right. So that's the nirvana. Thành cái diệt á là niết bàn. Niết bàn có nghĩa là có 4 cái đặc tính đó. That's highly desirable. This is why we cultivate. Thành ra mình tu để đạt được cái niết bàn như vậy đó. Because once you attain nirvana, you're free and clear. You will never suffer again. Một khi cái vị đắc niết bàn rồi, nó không bao giờ khổ nữa. Okay? So the difference between Western Bliss Pure Land and Nirvana is what? Thành sự khác biệt giữa cái Tây Phương Cực Lạc với niết bàn là cái gì? The difference is that the Western Bliss Pure Land does not have those 4 characteristics. Này, sự khác biệt giữa Tây Phương Cực Lạc, cuộc sống bên Tây Phương Cực Lạc và niết bàn ở chỗ là Tây Phương Cực Lạc nó không có 4 cái đặc tính của niết bàn.
Okay, Western Bliss Pure Land is not pure. Cái Tây phương Cực Lạc không phải là thanh tịnh. Why? Tại sao vậy? Why is that? You still attached to bliss. Cái người Tây phương Cực Lạc họ vẫn có cái tham muốn vi tế là thích cái lạc. Okay, they're there because they're attached to bliss. Họ tới đó phải Tân Hương muốn Tây phương Cực Lạc tại vì thế này khổ, muốn tìm cái sướng. Tìm cái sướng đó là một cái chấp trước. Okay, for you to seek the birth of the Pure Land is an attachment. Okay, and you have, it's not permanent. Cái gì nó không có thường. Tại sao vậy? These Western Bliss Pure Land, the bliss increases. Cái lạc ở bên Tây phương Cực Lạc càng ngày nó càng tăng. Okay, mấy cái dân cư đó càng ngày họ càng sướng thêm. The bliss grows bigger and bigger and bigger. Càng cao nó càng lạc hơn. So Jin Chang said, I like that. That means I go there and I things get better and better. That's right. Cái lạc đó, nó tăng chứ nó không bao giờ nó giảm hết đó. Nhưng để nó thay đổi. That's why the bliss increases. It doesn't decrease at all. Okay. Number 3. Okay. It is what? Pure. Permanent. It's not permanent. It is blissful. Thứ ba là cái lạc. Cái lạc nó không có bằng cái lạc của niết bàn. Honestly, the bliss in the blessed and wished Pure Land is not comparable to the bliss in Nirvana. Okay? Tại sao vậy? Tại cái lạc kia nó cao hơn. The Nirvana bliss is higher. Okay? And this is why we cultivate. Nếu như mà thấp hơn thì mình tu làm cái gì? Không phải bị thụt lùi sao? If it's low, it's not as blissful, then why would we want to cultivate? Aren't we regressing when we cultivate? So the bliss has to be higher in Nirvana. And finally, is the true self. In the Western Bliss Pure Land, you don't have your true self yet. Cái bên Tây phương Cực Lạc khi vì vẫn chưa đắc được cái chân ngã. Okay? Yes, sir. I'm sorry? If you are in the upper grade, yes, you have attained your true self. Nếu quý vị ở bên cái thượng phẩm á, thì nó đã đắc được cái chân ngã rồi. That is correct. Yes. Okay? If there's some people who go to the Pure Land, they attain the upper grade. Yes. And they certify to the true self immediately. Có những cái người ta sanh Tây phương Cực Lạc, cái phẩm vị họ rất là cao. Okay? Mở the lotus flower unfolded, mở cái hoa sen nó mở ra một cái. Okay? You see the Buddha, gặp Đức Phật nói pháp một cái là chứng tứ quả là hán ngay lập tức, chứng cái vô sanh ngay lập tức. As soon as the lotus flower opens, you see the first thing you see is Amitabha Buddha. He speaks Dharma to you, you certify immediately to the unproduced. Đắc được cái niết bàn ngay lập tức. You certify to Nirvana immediately. Okay? But that Nirvana is not ultimate. Như là cái niết bàn nó vẫn là chưa rốt ráo. Okay? The Nirvana is not ultimate until you certify to the Buddha's Nirvana. Phải đắc lại cái niết bàn của Đức Phật á, mới là rốt ráo. Any questions? Okay? So that's extinction. The Buddha says, cái diệt này đó là nó có thể chứng được. It shouldn't be say it's verified, it should be certified. Okay?
cái niết bàn này ai cũng có thể chứng được. It says that it's equal opportunity for all of you. Men the same with women. Okay? Đàn ông, đàn bà đều có thể chứng được. Children as versus old people, trẻ già đều được hết. Đen trắng đều được. Black and white people the same. Korean and Vietnamese, Đại Hàn là Việt Nam đều có thể chứng được hết. Okay? There's no discrimination. Không có sự phân biệt gì hết đó. So far so good. It's called equal opportunity. Ai tu thì đều có thể chứng hết. So if you practice the way, nếu như tu cái đạo thì quý vị có thể chứng được cái niết bàn. Then you can verify, certify to nirvana. Okay? Okay? This verify here. Why do they use verify? Tại sao dùng cái chữ xác nhận? Verify here means that this nirvana you should find out for yourself. Okay? Cái xác nhận này có nghĩa là quý vị phải xác nhận lấy, tự xác nhận lấy. It cannot be given to you, không thể cho quý vị được, không có thể tu dùng quý vị. We cannot cultivate on your behalf. You have to cultivate. Quý vị phải tu mới xác nhận được cái này. That is such a thing as nirvana. You yourself will verify that there is nirvana. Nên lúc mà quý vị đắc cái niết bàn này, quý vị sẽ biết. Lúc đó cái cá nhân quý vị sẽ biết là mình đắc được niết bàn rồi. The moment you certify to nirvana, you verify it's nirvana yourself. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So this is a manifestation turning. Thành cái này gọi là cái thị hiện, cái chuyển pháp luân thiện, có nghĩa là Ngài mô tả ra. So he says, this is the truth, the four truth that is unchanging. Nên Ngài mới nói, cái tứ diệu đế này là Ngài thị hiện, cái tứ diệu đế này là cái sự thật của cuộc đời này. Questions? Okay. He ascertained the truth about these four things: suffering, accumulation, extinction, and the way. Ngài xác nhận có 4 cái sự thật trong thế gian là nó không bao giờ nó thay đổi, là khổ, tập, diệt và đạo. So far so good. That's the first turning called manifestation. Với thứ nhất, cái này gọi là cái thị hiện của chuyển pháp luân, là mô tả cho nó biết. And then the second, and this is so the second turning of the wheel. Và tiếp tục Ngài giảng tiếp là cái giảng phần thứ hai này gọi là cái cổ võ để quý vị để cổ võ, là khuyến khích quý vị biết thì phải nên làm. Now you know about it, you should do something about it. Okay? That's why it's called exhortation turning. It's call for action. Cái này gọi là khuyến khích quý vị làm. So he says, this is suffering, you should know about it. Nói là cái này là khổ, quý vị phải nên biết. This is accumulation, you should cut it off. Cái này là tập, nó dồn dập, cái đau khổ này nó dồn dập, nó chồng chất lên nhau. Quý vị phải ngừng lại, không nên cho nó dồn dập. This is extinction, you should verify. Cái này là cái diệt, quý vị nên xác nhận nó. Number 4, this is the way you should cultivate it. Và cái này là cái đạo, quý vị phải nên tu. This is typical of the Buddhist teaching. Cái này là cái phương pháp dạy của Đức Phật, là Đức Phật nói sự thật và khuyên quý vị làm để giải quyết cái vấn đề. So he describes the problem, he describes the challenge, and he tells you you should resolve to fix it. Okay? Any questions?
khuyên nên làm. Okay. And number 3, phần thứ 3, cái chuyện pháp luân thứ 13, the third turning of the wheel, he says he certifies. It's called certification on turning. Cái này gọi là cái chứng nhận. He says this is suffering, I already know about it. Ngài nói rằng cái này cái khổ Như Lai đã biết rồi. So he says I am the living proof. Okay. Như Lai là người đã từng trải những cái chuyện này, đã có đi qua con đường này rồi. This is accumulation, I already have cut it off. Cái này là cái tập Như Lai đã cắt nó rồi. Okay. This is extinction, I already have verified it. Và cái diệt, cái niết bàn này Như Lai đã chứng nó rồi, đã thấy nó rồi. And this is the way I have already cultivated it. Và đây là cái đạo Như Lai đã tu rồi. Any questions or comments? Ai ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Đạo gì? What is the way? Cái đạo là gì? I asked myself that question 20 years ago too. 20 năm trước thầy đọc cái này thầy cũng không hiểu đạo là cái gì hết đó. Okay, so what is the way here? What is the way? Đạo là cái gì hả Quang Ngân? Đạo là gì? Đạo Phật là gì? What is đạo Phật là cái gì? What is the way of the Buddhist? The way, huh? What is the way? Huh? The hướng, the direction, the path, it has a direction. Hướng cái đường. Is that it? Cái đạo là cái hướng mà có cái đường đi vào cái hướng. Yes? Con đường gì và cái hướng gì? So the question that begs to be asked is what pathway and which direction? It says the path that brings you the truth and liberation. Yes, sir. What? Repudiate all marks. Xả tất cả những cái tướng. Yeah. Okay. Yes. So the path of to eliminate suffering and attain bliss. Đọc những sách dễ sợ. That's from the books. Yes. He says the path is that the Dharma that help people cultivate and attain rebirth to the Pure Land. Yes. Anyone else? Yes. Is a method, phương pháp. Is it method? Có phải phương pháp là không? Is it the way to do it? Is that a method? Đạo phải là cái phương pháp hay là không? What do you think? Người ta cứ nói đạo, đâu có ai biết cái đạo là gì đâu. Everyone talks about the way and no one really knows what the way is. So what is the way? Is that a method? Có phải là phương pháp hay là không? He says yes. It's a. Who says it's a Dharma door? Ai nói là phương pháp? Giơ tay thầy coi. 1, 2, 3, 4. Okay. What about the rest of you? Còn cái đa số còn lại là nghĩ là gì? Sleep? Rest? Yes, what is the way? Cái đạo cái chữ nó hay vậy. This is just such a clever word for it. Chữ đạo nó hay, tại nó mơ hồ vậy. Tao. Đạo là tao.
What's Korean for tao? Okay, ru. Đạo cái chữ hay lắm. You know why they chose the word tao? Tại sao gọi chữ đạo không? Cái này là cái Phật giáo mình bắt mượn từ cái chữ đạo giáo. Okay, we borrow it. The Buddhists borrow it from the Taoists. When the Indian monks came to China, lúc mà những cái vị mà thầy tăng á, người Ấn Độ qua bên nước Trung Hoa đó, thì không có cái danh từ của Phật giáo. There were no Buddhist terms. The nearest terms of the Buddhist, the Taoist terms. Hồi đó là những danh từ mà người ta biết nhiều là danh từ của đạo giáo. Thành cái đạo giáo chung nó là cái đạo hoài. Tao tợ, đạo giáo là đạo đức. Yeah? Đạo đức, right? Tao tợ, yeah. The way of virtue. The way of virtue, đạo đức là con đường của cái đức. Okay, thành người đạo giáo chúng nó là cái đạo đức. And so the Taoist says they mention that cultivation is the way. Thành bên đạo giáo nói là cái tu hành là cái đạo. Okay. So now the Buddhists borrow the same term and says there's a way. Thành người Phật giáo mình mới lúc mình dịch từ tiếng Phạn ra tiếng Hoa đó thì dùng cái chữ đạo luôn nữa. Okay, that's the nearest term they could find. Okay, so what does Tao mean? Là con đạo nghĩa là sao? Like the Taoist says, it's Tao tở, có nghĩa là đạo đức. Cái đạo là cái đạo đức. Đạo đức gì? What is the way of virtue of what? Của con người, of a human being. Cái đạo đức của con người. So what is a way of a human being? Đạo đức con người, way of virtue of a human being. Con đường đạo đức của con người là cái gì? What is it? Quang Ngân, chắc chắn bài này biết. Con đường đạo đức của con người là gì? Con người mà có đạo đức làm cái gì? Hả? A human being, when he is virtuous, what does he do? Cái người mà con người mà có đạo đức á, là làm cái gì? Yes. Không, cái đó là Khổng giáo, cái này Phật giáo con ơi. She said nhân lễ nghĩa trí tính. She says the seven virtues of Confucius. I said no, that's Confucianism. We're Buddhists. We're different. Nhưng mà sao? Yeah. Proper and righteous. Yes. What is it? What? Cứu hết tất cả chúng sanh. Save all living beings, including the ISIS people, the killers. Cứu hết tất cả mọi người. Everyone, tất cả mọi người. Okay, that's the way of virtue. Cái đó là con đường đạo đức. What else? Còn gì nữa? Là cái gì? Đạo đức là cái gì? Hả? Cái này cái mình biết rồi, cái cô đã biết mà không nhớ. You know it. We all know it. Con đường đạo đức là cái gì? Hả? What is it? What? Đường đạo đức là làm thiện, không làm ác. Chu ơ mô dỗ, chu san phân xính. Có nghĩa là Đức Phật dạy đạo đức là tất cả những cái ác mình đừng có làm, và những cái thiện mình đều làm cả. Phải đạo đức không? Is that correct? Is that virtue? You don't do evil, you only do the good. Mình không làm chừng ác, mình chỉ làm chừng thiện. Cái đó là đạo đức. Right? That's correct. Cái đó đúng. Con đường đạo đức là như vậy. What's another concept of virtue? Một cái quan niệm khác đạo đức là cái gì? Có ai biết không?
is to be filial to your parents, là trả hiếu cho cha mẹ. Cái Đại thừa Phật giáo Trung Hoa nó rất chú trọng cái chữ hiếu. The Chinese Mahayana stresses filial piety. Mình phải trả hiếu cho cha mẹ mình. Làm con người phải trả hiếu cho cha mẹ mình. If you're a human being, you have to be filial to your father and to your mother. Sao? Chọn cái nào hả? Cái đạo Phật với đạo hiếu là một. Đối với Phật giáo mình, cái hiếu với Phật, theo cái quan niệm người Trung Hoa, và người Mỹ không có quan niệm hiếu. Người Trung Hoa mình, người Á Đông mình, cái đạo với cái hiếu là một, nó không khác gì hết. See, Mahayana, the Asian Mahayana looks at the way and filiality as one. They look at virtue and filiality as one. Cái đạo đức với cái hiếu là một. See, we all look at me like that. Ai cũng nhìn thêm một cách là lờ đờ, không hiểu, thắc mắc hoài. Tại sao hiếu là đạo đức? Tham nhũng hối lộ. Cha mẹ mình ác quá hả? Mà sao mình trả được hả? So she said, what if my father is an official and he is corrupt, he takes bribery, he cheats people, he steals from the people. How can I be filial to him? Nên sao trả hiếu cha mẹ mình bây giờ? Kim Điền khoái, cười rung đùi khoái lắm. Cha mẹ nhà trả hiếu làm cái gì? Yeah. Should you be filial? Yes, sir. Yes. Why? Mình không nên phán xét cha mẹ này. Cha mẹ mình là vẫn cha mẹ mình như thường. Số vẫn là cha mẹ mình như thường. She agrees with that. Sounds familiar to this morning's the morning's Dharma. Sáng này nói sơ cũng giống như vậy đó. Okay. But why is the way virtue filiality? Thứ nhất cái hiếu là cái gì? First of all, what is filiality? What is filiality? Yeah, đức hiếu là gì? Phụng dưỡng cha mẹ. Take care of your parents. Take care of your parents. Take care of them. Take care of their physical well-being, the mental well-being, and so on. Take care of them. Spiritual well-being. Mình lo cho cha mẹ mình, lo cho cái thể xác cha mẹ mình, lo cái tình cảm cha mẹ mình, lo cái tinh thần cha mẹ mình. Ok? Phải lo trả hiếu. Ok? Mình phải lo cung phụng cho cha mẹ mình. You have to take care of our parents. That's the way of Mahayana. Cái đại thừa mình như vậy. Tiểu thừa không có kinh điển. Let me remind you, Hinayana does not have the concept. Tiểu thừa không có cái chữ hiếu. Really? They are filial, but it's not the same kind of filiality as we. Because in Mahayana, the filiality is such that you put your parents above you. Cái đại thừa mình á, cái người Trung Hoa, quan niệm người Trung Hoa của chữ hiếu á, là mình để cha mẹ trước mình. Okay? That's how the Chinese practice filiality. Parents ahead of you. Có hiếu cho cha mẹ mình. Okay? What else is filiality? Còn hiếu thì là còn gì nữa? To what?
show them the way, cho họ. Cái đó, that's part of their mental, their spiritual well-being. Okay. Filiality in Mahayana also, you have to be filial to your teacher. Mình có hiếu cha mẹ, xong rồi trên cha mẹ mình là thầy. Above your parents is the teacher. Believe it or not. Well. Yeah. We come to that. It's kind of hard. I mean, it's a hard question. Hỏi như bà mẹ chồng, cha chồng thì sao? Thì nói cái đó hơi khó nói, tí đợi tí xíu này nói sao? Nói dễ trước đó chứ nó khó hết thì giờ. If we go into this difficult topic, we won't have enough time. Okay, so hang on to that. Hang on. Okay, let me think about it. Để thì suy nghĩ một tí đó. Yes. So the second, a group of people on top of your parents is your teachers. Những cái người thầy mình á, bậc sư trưởng mình á, thầy giáo mình á, là cao hơn cha mẹ mình. Okay? Cái đó chữ hiếu bên người Á Đông mình đó. Okay? And above your teachers, what else? What do you have above your teachers? Trên cha mẹ là ai nữa? Above your teachers, there's another group of people, not grandparents. Jeez, please. Huh? Triple jewel. Tam bảo. 3 times. What do you mean 2 times? I'm 3 times. No, 2 times. You're right. Quý vị thấy không? Trên bậc cha mẹ mình á, thầy mình á, trên cha mẹ mình là thầy, trên thầy mình á, là tam bảo. Tam bảo. You have to be filial triple jewel. Why? Tại sao như vậy? Why? Why the hierarchy? Tại sao nó có cái tầng lớp như vậy? Why is that? Huh? Why? Tại sao vậy? They don't care about you. Yeah, the triple jewel doesn't care about you. That's correct. Non-Buddhist. Not quite. Yes. Why is the hierarchy? Tại sao nó có sự khác biệt như vậy? Cha mẹ mình là cái người cho cái thân này. They give you this body and they nourish it. Và giúp mình trưởng dưỡng nó. Your teacher nurtures your wisdom life. Cái người thầy là cái người dạy về cái huệ mạng của mình, cho mình có huệ mạng. Okay? Cái thân này nó chưa đủ, phải cần có huệ mạng mới biết cách sống con người. Hiểu không? So you may have the body is grown up to be a grown up body, but unless you have a teacher to give you wisdom how to live a proper life, you're still not complete. Okay? Thành cái tầm quan trọng của huệ mạng nó hơn quan trọng của cái thể xác. Okay? And finally, the triple jewel. Why triple jewel before the teachers, above the teachers? Tại sao vậy? Cái người mà làm ơn cho cái vị lớn nhất là Tam Bảo. The greatest benefactor in your life is triple jewel. You may not look it. Okay? Cái vì không có biết, không có vẻ bề ngoài không thấy như vậy. Okay? Nhưng thiệt ra như vậy. So for example, what if you are a non-believer, chẳng hạn quý vị không tin Phật giáo thì sao? And you want to practice filiality, mà quý vị muốn tu cái chữ hiếu. Does it apply? The triple jewel is above your teachers. Thì Tam Bảo có phải là trên cái vai vế ông thầy quý vị thôi là không? Mình không tin Tam Bảo. You don't believe in triple jewel.
How do you practice filiality? Sao mà tu cái chữ hiếu bây giờ? Hả? Làm sao? Does it mean the triple jewel does not help you? No, not at all. This is why the triple jewel is still ranks very high. Thành cái người mà hiểu có phước báo tự động sẽ biết kính trọng tam bảo. This is why the people who are blessed, they naturally are respectful of triple jewel and filial triple jewel, và báo hiếu cho tam bảo. Because the triple jewel is nurturing you lifetime after lifetime. Cái tam bảo nó cao nhất là tại sao? Tại tam bảo đó là làm cái chuyện trưởng dưỡng giúp đỡ quý vị đời kiếp. Không phải chỉ kiếp này thôi. See, your parents, your teachers only this lifetime. Triple jewel much higher because it's lifetime after lifetime after lifetime, whether you believe it or not. Cái công việc của tam bảo là giúp đỡ quý vị đời kiếp mà không bao giờ thay đổi. Is it clear? Có hiểu rõ không? So that's a way of filiality. Bởi vì cái chữ hiếu là như vậy đó. Okay? Yes. They said, how come people come to the temple and they make offering in the temple, help out the temple, and yet they're not filial to their parents? It's because they don't understand Buddhism yet. Tại họ vẫn chưa hiểu cái Phật pháp. Mấy đứa nít ở sau này, you know, for example, the kids are back there. They're not filial to their parents. Chắc chắn nó không biết báo hiếu cha mẹ là cái gì hết. Hey boys, you know what filial piety is? Of course not, right? I rest my case. Okay? Because no one ever taught them. Không ai dạy họ hết. Chưa dạy. Okay? All right. So far so good. Vì hiểu chữ hiếu chưa? Okay. Now, what about your father-in-law and your parents-in-law? Cha mẹ chồng, cha mẹ vợ mình là sao? Should we filial to them? Yes, somebody says. Mình có hiếu với cha mẹ chồng, cha mẹ vợ mình. Tại sao vậy? Why? Tại sao vậy? Yeah. Mình có hiếu với cha mẹ mình không hiếu với cha mẹ vợ mình nó ký đầu á. So if you filial to your own parents and you're filial to your wife's parents, she will give you a hard time. Yes or no? No, it's not true. No. In Asian culture, no. Am I correct? The Vietnamese, when you marry into your husband's household, you abandon your family and then you take care of your husband's household. Am I correct? Có phải như vậy không? Cái người Việt Nam mình á, là khi mà cưới chồng lên xe hoa rồi là bỏ gia đình cha mẹ mình về cha mình chồng. Same thing in Chinese, người Trung Hoa cũng vậy. Am I correct? Right? That's the culture, cái văn hóa mình như vậy. But that is wrong, như cái đó là sai lầm. Quá sai lầm. Okay, it's too selfish, cái đó quá ích kỷ đi. Yes? Yes, sir. In America and England, people are by and large filial to their spouses. Parents? Really? I know a lot of people who My impression is that you're not very close to your in-laws, your father-in-laws and mother-in-law, because always it's a hassle. Not everyone, but many people are very filial to their spouses. Thành ra trong cái đúng cái đạo của hiếu là mình phải có hiếu cho cha mẹ của chồng của vợ mình luôn, quay song song ngang với nhau. You consider it the same level.
Okay, that's the concept of filial piety according to Mahayana. Cái tinh thần đại thừa mình như vậy, mình trả hiếu cho cha mẹ hai bên luôn. Is that clear? Mình không được why is that? Mình không có phân biệt. You don't discriminate between your own and his. Đừng có phân biệt giữa cha mẹ mình với cha mình của chồng mình. Không có sự phân biệt. Tập bớt cái phân biệt vậy đó. So far so good. Okay? Tập không được phân biệt. Okay? Now, why is the way to be filial to your parents? Tại sao mình có hiếu với cha mẹ là chữ đạo? What is here's what happens when you are filial to your parents. Một khi một quý vị có hiếu với cha mẹ mình, what happens? Can you kill? Quý vị có thể đi giết người được không? Can you kill people? Go and shoot people in the movie theater. Mình nổi hứng ra mình bắn người ta chết trong cái rạp cine học hát vậy. Is it okay to do that? Why not? Tại sao không nên giết người ta như vậy? Because your parents will suffer. Quý vị nghĩ những cái tờ báo này có mấy người mà trẻ ta đi ra ta bắn ta giết người tầm bậy đó. Quý vị nghĩ cái cha mẹ họ nó ê về, nó mất mặt cái chừng nào, khổ sở cái chừng nào không? Mình là cha mẹ của một cái đứa sát nhân. Remember, in the news nowadays, there's a lot of young people who are out and killed a lot of people, shot a lot of people, Marines and even lay people, regular people. And notice now on the news how embarrassed, how distressed, how much their parents suffer. Quý vị để ý thấy không? Những người mà sát nhân đó, cha mẹ họ khổ sở không thể tưởng tượng được. This is why when you feel with your parents, you don't go and kill people. Mình bởi khi quý vị có hiếu với cha mẹ, mình không có đi giết người ta. Can you go and steal? Quý vị ăn cắp được không? Ăn cướp nhà băng được không? Hỏi Kim Điệp. Should you go and rob a bank? Same thing. You rob a bank, your parents will suffer tremendously. Mình ăn cướp nhà băng, cha mẹ mình rất là khổ tâm, khổ sở. Okay? So what happens is that if you filial to your parents, naturally you will keep precepts. Thành vì cái chữ hiếu đó mà quý vị không muốn cha mình phật lòng, thành mình giữ giới. Because you feel with your parents, you naturally do not want them to suffer. That's why you keep precepts. Okay? And not only do you keep precepts, không phải riêng quý vị giữ giới không, mà quý vị còn bớt tham sân si. Not only do you keep precepts, you also need to eliminate your three poisons. Không phải giữ giới không, mà còn phải gạt bỏ cái tham sân si. Why is that? Because when you get rid of your greed, hatred and stupidity, một khi quý vị bỏ cái tham sân si rồi á, thì quý vị trở thành an lạc. You become so peaceful and blissful. Remember, the lack of greed, anger, and stupidity is a very, very blissful state. Mình không có tham, mình không có giận, mình không có ngu si, một cái cảnh giới rất là an lạc. Okay? Meaning that you have $1 in your pocket, mà có $1 trong cái túi mình vẫn an nhiên tự tại. You have $1 in your pocket, you're still happy. Okay? People are mean to you, ra ngoài đường gặp người ta mắng nhiếc mình cũng an nhiên tự tại. Okay? Okay? You live with a clear understanding of cause and effect. Mình sống mà không có ngu si, có nghĩa là mình biết cái nhân cái quả. Bao giờ mình cũng ý thức cái nhân quả, mình hiểu được cái hậu quả của việc mình làm. Và đó là không có tham sân si. When you like that, you're very, very happy. Quý vị rất là hạnh phúc. Okay? When you're that happy, guess what happened to your parents? Một khi quý vị hạnh phúc như vậy, chuyện gì xảy ra với cha mẹ quý vị?
they're very happy for you. Họ rất là hãnh diện, họ rất là sung sướng cho quý vị. So you see, filiality has two aspects. Cái chữ hiếu nó có hai cái phần luôn. I should have waited until Ulaanbaatar explain this. Đáng lẽ phải đợi tới cái Vu Lan mới giảng cái này. Bữa nào Vu Lan tới hết chuyện giảng rồi. I have nothing to explain. It comes Ulaanbaatar. We play this again. Vu Lan mình sẽ mở cái băng ra mình nghe lại. Okay? So filiality has two sides. Bởi cái chữ hiếu nó có hai cái phần. Phần thứ nhất á, okay, là mình giữ cái giới, thành ra mình tránh làm cái chuyện ác. So what happened is that the first part of filiality is that you do not commit offenses. Okay? 诸恶莫作，chư ác mạc tác. Is that clear? 诸善奉行，chư thiện phụng hành. Đó là chữ hiếu. Là những cái chuyện tốt đó mình đều làm hết. Chuyện tốt là gì? Không có tham, không có sân, không có si. Quý vị không tham, không sân, không si là quý vị đang tốt, đang làm chuyện tốt. If you are not greedy, if you are not angry, if you are not stupid, you are doing something very good. Agree or disagree? Yes or no? Right, Anthony? There you go. Is it clear? Mình đang làm chuyện tốt. Nếu mình không có cái tham, không có sân, không có si, là mình đang làm chuyện tốt. So far so good? So that's the way of filiality. Is it clear? So doesn't it cover your in-laws? Nó không phải nó có bao gồm luôn cái bên mà nhà cha mẹ chồng, cha mẹ vợ mình không? Nó có đầy đủ hết, right? It's all included. So far so good? Are we done? Xong chưa? Any more question? Còn thắc mắc gì về cái chữ hiếu là không? Một cái phần là không chuyện ác không làm. Cái phần thứ nhì là chuyện tốt mình làm, chuyện thiện mình làm, là hai chuyện. Giữ giới là chuyện ác không làm. Còn cái không tham sân si là cái thiện. Quý vị không tham, không sân, không si là đang làm chuyện thiện. Cái tế nhị mà người ta không hiểu chuyện đó. Người ta quý vị chỉ không tham, không sân, không si là đang làm chuyện thiện. Bất cứ cái gì đang làm đó là có thiện. Mình làm mà không có tâm tham sân si mình đang làm chuyện thiện. Remember, for all you Koreans out there, if you do something that's free from greed, from anger, from stupidity, you're doing something good. Is it clear? So far so good? Are we done? Có ai thắc mắc gì nữa không? No, we're not. Chưa xong. Why is it the way? Tại sao cái đó là đạo? So you filial to your parents. Vì quý vị báo hiếu cho cha mẹ mình. Báo hiếu cho cha mẹ vợ chồng mình. Now you filial to your parents. You filial to your mother, the father and mother of your spouse. Excuse me. Is that enough? Đủ chưa? You forgot? Aren't we forgetting something? Cái vị cũng quên một tí hả? Same thing. Mình vẫn báo hiếu với thầy, mình báo hiếu tam bảo. You feel you to your teachers, and you feel you to your triple jewel and so on. But aren't we forgetting something? Why? What about your parents' parents? Cha mẹ của cha mẹ mình sao? Think about it. Can you be filial to your parents and not be filial to their parents' parents? Quý vị có thể báo hiếu cho cha mẹ mình mà không báo hiếu cho cha mẹ của cha mẹ mình được không? Is it possible? Sao gọi Ngân? He says, so you feel your parents, you take care of them. So when they tell you to do something, you do something. But what if they tell you to do something wrong? Should you or shouldn't you? Họ bắt mình hút thuốc phiện. Họ bắt mình ăn cướp nhà băng. Mình có nên đi là không?
Should we or shouldn't we? Làm hay không làm? Thì he said you shouldn't do it and try to teach them. Cái phụng dưỡng cho cha mẹ mình đâu có nghĩa là mình nghe lời cha mẹ một cách mù quáng đâu. Tại vì nếu mình nghe lời một cách mù quáng như vậy, mình chưa chắc phụng dưỡng cha mẹ mình. Remember, the key word is take care of your parents. So taking care of parents does not necessarily mean you have to obey everything they tell you, do everything they tell you. Doing everything they tell you does not necessarily help take care of them. That's why they tell you to go rob a bank. You don't necessarily have to listen, because if you go rob a bank, they put you in prison, they catch you and put you in prison. How can you take care of your parents now? Right? Bây giờ mình nghe lời cha mẹ mình biểu đi ăn cướp ngân hàng, mình đi nghe lời mình cướp ngân hàng, cảnh sát nó bắt mình một cái là bây giờ sao mà lo phụng dưỡng cha mẹ mình bây giờ? Hả? Thành phải có cái trí huệ ở trong chứ, mình đâu làm chuyện tầm bậy được. You cannot do something wrong, đúng không? So far so good. Cha mẹ mình sai, mình đâu có nghĩa mình phải nghe lời họ đâu. Nghe lời họ đâu có nghĩa là phụng dưỡng cho họ đâu. So far so good. Yes. Phụng dưỡng là mình cung phụng là mình họ cần gì mình cho nấy. Dưỡng là nuôi dưỡng cho họ. Họ cần sự giúp đỡ tinh thần gì mình giúp cho họ. Phụng dưỡng so to take care of your parents has both aspects, the physical aspect as well as spiritual aspect. Okay? You cannot just simply give them food. You also have to take care of their spiritual health as well. Okay? So if your father tells you to do something wrong, you obey, then you're hurting your father. You're not necessarily helping him. Yes. Thì mình phải nhìn tới sao mình thực sự mình giúp hay là không giúp người ta. Nhiều khi mình phải cho tiền để tạm thời cho tiền, xong rồi từ mình ngừng cho tiền. Này nọ, thành nó có sự uyển chuyển ở trong á. Miễn sao là cái mục tiêu mình là mình tìm cái phương tiện, tạo phương tiện để giúp cha mẹ mình thôi. Ok? Tùy cái uyển chuyển đâu có nó cứng cáp như vậy đâu. Ok? Thành ra cái vị thấy không, mình làm sao mình có thể mà không lo cha mẹ của cha mẹ mình, hoặc là cha mẹ của cha mẹ của cha mẹ mình. So how can you stop at your parents? You have to go back to your parents' parents and their parents and their parents and their parents. Bởi người Trung Hoa có cái tinh thần tự hiếu người ta như vậy. This is why the Chinese they go back. Is that clear? See, you Westerners don't have that mindset. The Chinese is very strong. Cái người Trung Hoa nặng lắm, nặng cái tình nghĩa với tổ tiên mình đó. They're very very attached to their ancestors. And đó là một cái điều hay của văn hóa người Á Đông mình mà người Tây phương không có. The Westerners don't have that. Yeah. Right, but it's not totally common. It's not commonplace. It's not commonplace. Okay. The people, ông nói là có như cha mẹ ông làm như vậy, okay. Mà cha mẹ ông làm như vậy. Đó tại vì những cái người này có phước. The blessed people are naturally filial, by the way. Những cái người có phước tự động nó biết báo hiếu cha mẹ mình. Mà người có phước mình dạy nó báo hiếu cũng vô ích thôi. Không nghe lời đâu. If your children have blessings, you teach them about filiality, they understand right away. You teach them about filiality, the people who don't have the blessings, dạy nó vô ích, nó không có phước mình chịu thôi. Phải cho phước trước nó mới hiếu được. Okay?
So it takes blessed people to be filial. Cái người có phước á, tự động biết muốn báo hiếu cha mẹ mình. It's natural for the people who are blessed. Những có phước tự động, không cần. Or the people who become more blessed, they naturally are filial to the parents. Những người càng ngày phước càng cao, tự động bỗng nhiên biết báo hiếu ngay lập tức. You don't have to worry about it. Okay? Now, there's also one more step. Còn một cái vấn đề khác nữa, mà nó xa hơn quý vị thể tưởng tượng được. Okay? Là quý vị cũng quen cái cách suy nghĩ như vậy. It turns out, by the way, that if you look at your parents like that and your ancestors like that, quý vị nghĩ đến cái kiếp này quý vị đã có cha mẹ tổ tiên mình như vậy. Kiếp trước quý vị sao? What about your prior lives? Có ngân kiếp trước mà con làm người đó cũng có cha mẹ, cũng có tổ tiên nhé, đúng không? In prior life, you also have parents, you also have ancestors. Yes, sir. Well, the only same thing is you all parents and your parents, you all children and your children. Because in a way it's true. One time or another. Thành quý vị thấy không? Cái hiếu là mình cung phụng dưỡng cho cha mẹ tổ tiên mình. Nó nới rộng ra tí được không? Okay. So now can we expand it and say filiality is to nurture and take care of your parents, your ancestors. So far, so good? We agree. Then, shouldn't you also include the prior life? Mình phải thêm cái kiếp trước của mình. Yes or no? Of course, you should. That's not, otherwise it's not complete. Nếu không, sao mình đầy đủ được? And what about prior life? Kiếp trước nữa sao? Yes? Yes. And the prior life? Yes. Rồi kiếp trước mà 5 năm cái đời của người trước có được không Quảng Ngân? Được không? Nên nhá hả? Kiếp thứ 6 kiếp trước, the 6. You see where I'm getting, where I'm going? Quý vị thấy đang đi chỗ nào không? Có hiếu tất cả chúng sanh. All sentient beings. That's filiality. Bởi vậy Đức Phật mới dạy là cái đại thừa mình tu là trả hiếu cho cha mẹ. Chỉ nói một câu vậy thôi. Cái cha mẹ trong đó có thầy và có tam bảo luôn nữa. Dễ sợ không? Tuyệt vời không hả Kim Điền? Cái cha mẹ đó không, nó có hết tất cả. Kiếp trước là tam bảo đã đừng làm cha mẹ mình rồi, bây giờ mới lo cho mình. Dễ sợ không? Kiếp trước ông thầy mà đã làm cha mẹ này, bây giờ tới kiếm mình lại để mà dạy cho mình. Không chạy đâu được hết. So this is what's beautiful about it. You see, when in being filial to your parents, you include all sentient beings. You include your teachers, because in your prior lives, your teachers used to be your parents. They used to teach you. Now they know a lot more. Now they want to teach you more. And in prior life, Triple Jewel is also part of you, part of your entourage. Yes? Do you have 6 children last time? I have more than 6 children last time. Kiếp trước thầy có nhiều hơn là 6 đứa con. Yes? Yes. 6 con ruột, 12 con nuôi. So I have 6 children of my own and 12 adopted children. Yes? Yeah. So Kim Điền says, should I prioritize my own parents? Yes. Absolutely. Mình lo cái khả mình lo bao nhiêu mình lo bấy nhiêu. Tại sức người có hạn. So to me, I would prioritize because we have limited resources. We need to take care of what's immediate to us. Gần nhất mình lo cho họ cái đó. Okay? Sức mình là gần. Những người gần đó là những cái người mình nợ nhiều nhất con ơi. The one who are closest to us are the one we owe the most right now. So take care of those debts. Trả mấy cái nợ đó đi. Okay? So far, so good?
And that is the way. Đó là con đường của cái đạo. Cái đạo làm người. It's not mantras. Không có gì nói là quý vị phải tụng thần chú. Không có gì ai nói quý vị phải dạy thiền. Đâu có ai nói. The Buddha when he taught the way, it's no chant. Hồi xưa mà Đức Phật mà dạy cái tứ diệu đế này, đâu có cái thiền tông đâu. Đâu có cái mật tông đâu. There's no tantra sect, no secret school. Okay? There's no Pure Land school. Hồi đó đâu có tịnh độ đâu. Chỉ có một chữ thôi là cái đạo đức của cái hiếu thảo. It's only one thing. The way of virtue of filiality. That's what the way means. Cái đạo nghĩa là vậy đó. Yes. So the question is, what about young people who live the home life at an early age and they sever the family ties? How can they be filial to their parents? Mấy người xuất gia làm sao trả hiếu cha mẹ mình bây giờ? I don't know. Mình đâu có biết đâu. I left the home life pretty late. Thì xuất gia trễ. Yes? Hey, Chinese people, you're still young. How do you feel with your parents? Yes? How you feel with your parents? Are you feeling with your parents? Mình có quý vị có hiếu với cha mẹ hay không? Chinese people. Người Vietnamese will answer for you. Hoặc người Việt Nam sẽ trả lời cho mấy người Tàu. Yes? I repeated some patriarchs' words saying that to live the home life is the highest form of filial piety. Đúng. Yes. Tu nào họ mới trả hiếu được. You have to cultivate. Chứ không phải đi vào rồi đi chơi rồi đi làm tầm bậy rồi sung sướng vui phóng túng là đâu trả hết. So you have to cultivate. If you goof off and you do stupid things, you're not paying filial piety. Same thing. Xin Sang says the same thing. Yes. Bởi vậy đi mò chân thầy đáng khiếp. Mà giờ mẹ chung con đi mò chân con. Nghe có hiểu không? Cái xuất gia nó tạo phước báo với cha mẹ dễ sợ. When you live the home life, you generate a lot of blessings for your parents. Tự động cha mẹ mình hưởng phước đó ngay lập tức. Một người xuất gia mình tu đó, cha mình hưởng phước, cha mình được phước dễ sợ đó. Phước mà nghĩa là sinh lên quả trời mấy kiếp, 6-7 kiếp luôn. Khi mà thọ tỳ kheo giới đó, okay, là mình tạo cái phước báo với cha mẹ mình được sinh lên quả trời 7-8 kiếp, 6-7 kiếp. When you receive the full ordination,
Your parents will receive heavenly blessing for 7 generations. Là dễ sợ như vậy. It's automatic. Nó tự động. Yes. They say, how come Mama Galiana, he cultivates such a great cultivator, how come his mother still fall to the house? Okay? Chắc là cha mẹ kiếp đầu tiên. I said it's probably the first time parents. Còn cha mẹ mà ngàn kiếp trước là chắc chắn là thăng thiên rồi. You see, because the parents from 1,000 lifetimes ago, they're born in heavens already. Hỏi mấy cái mình trả lời không được luôn. May mình xạo được ấy. Hỏi toàn mấy cái gì mà hóc búa không à. Nhưng nếu thầy cũng thầy cũng phịa chuyện được như thường rồi. Nhưng nếu ông nói là nếu mà ông có trình độ cao như sao mà mẹ ông nào đọ được, nó có chuyện lạ gì được. Phải nói là tại vì kiếp trước, kiếp đầu tiên. Kiếp đầu tiên, không được hưởng mấy cái trước. Yes. Đúng rồi. Nhiều khi mình phải nhờ cái thập phương thường trụ tam bảo cứu bà mẹ mới nổi, cứu cha mẹ mới nổi. Vì vậy có những cái pháp như vậy. Phật giáo mà hay lắm. Okay. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? And so that's why in cái hiếu của cái là cái đạo là cái hiếu. So in other words, it's not been explained like this before. Cái vị biết cái đạo này không ai giảng như vậy hết đó. Okay? Usually people tell you thường người ta dạy cái đạo là cái gì. Cái này thầy giảng cái gì là lần đầu tiên thầy giảng cái chữ đạo đó là nó rõ ràng trong cái tứ diệu đế là cái đạo là như vậy. Thì thiệt ra theo cái nghĩa mà hẹp hơn á là người ta hiểu chữ đạo là chữ người ta hiểu cách khác nữa. There's another way to explain the way. Một cách khác dạng cái chữ đạo. Đạo là cái gì? Có ai biết không? Tại vì á cái xã hội từ nay á, người ta đâu có hiểu chữ hiếu là cái gì đâu. Quý người, cái cô mới vào đâu hiểu chữ hiếu là gì đúng không? Tôi giảng hơn 1 tiếng đồng hồ về chữ hiếu. Nó rõ ràng dễ sợ lắm. You see, most people don't understand what filial piety is, including the Chinese. Not anymore. Người Hoa không hiểu chữ hiếu nữa. Mặc dù cái là văn hóa người Hoa như vậy. Okay? So what is another way to define cái đạo? Một cách khác chữ cái đạo là cái gì? Có cách nhìn khác nữa. Cái đạo là cái gì? The way is what? The way is, cái đạo là con đường, một cái con đường đi. It's a walkway. Con đường đi. Đi đâu? Đi tới niết bàn. To go towards extinction. Để tới cái diệt, tới cái niết bàn. So far so good. Con đường này sẽ dẫn quý vị tới niết bàn. Right? Con đường này là cái đạo là tại vì nó dẫn quý vị vào cái giải thoát. It will bring you to extinction, to liberation. Right? So far so good. Nghe rõ ràng không? Con đạo là nó dẫn quý vị tới cái giải thoát. But how do you know it's the way? Làm sao quý vị biết là con đạo bây giờ? How do you know it's the way? This is the right direction. Somebody earlier asked me, you know, how do I know? Làm sao mình biết được? Này là cái đạo, con đường là đúng hay là đường sai? How do you know it's the right way or the wrong way? You don't know. Quý vị không biết được. Right? Làm sao quý vị biết được? You don't know. Làm sao bây giờ?
Thành ra cái người văn hóa người Trung Hoa đó, cái Phật giáo người Trung Hoa mới có chữ là đạo sư. Là đạo sư có nghĩa là phải có người ông thầy mà dẫn đường mình đi con đường đó, là cái đạo, chứ không phải con đường đâu. Con đường này, cái đạo này là con đường này là con đường của ông thầy dẫn mình. Nó tuyệt vời như vậy đó. Nghe rõ không Kim Điền? Con đường này không phải là con đường, bất cứ con đường này có như cái đường số 5, đường 405, đường 605 đâu. It's not like the freeway 5 or freeway 405 or highway 10 and so on. No, it's not. It is the path that your teacher leads you on to liberation. Đó là cái đạo. Cái đạo của ông thầy mình, con đường của ông thầy mình dẫn mình để đi tới cái giải thoát, là cái đạo. It's the way where through which your teacher leads you to attain nirvana. Is it clear? Không ai giảng cái vị chuyện này hết á. Right? It's not clear. No one ever explained this clearly to you. The path, by definition here, is that since you cannot know which way will lead to nirvana, someone has to lead you. Quý vị không biết con đường được, tại quý vị biết không? Until you get there, trừ phi quý vị biết tới đi một lần rồi ấy, làm sao quý vị chắc chắn quý vị đi đúng đường được? How can you know you're gonna get there? Thành ra this applies to at all level, tất cả mọi cái trình độ đó, nó đều phải có một cái người thầy dẫn đường đi. At all levels, you need to have a teacher to guide you. That's what the pathway means. That's what the way means. Con đường, con đạo nghĩa là vậy đó. Because if you don't have someone leading you, chances are that you will go astray. Quý vị không có người dẫn đường đi, quý vị sẽ lạc đường. Khó mà thoát cái lạc đường vậy sao? Cực kỳ khó. Rất là dễ lạc đường. Extremely easy to get lost. Thì ví dụ, just give you an example. Thời buổi này mình có cái GPS, right? Lái xe có GPS. Now we have a huge GPS whenever we drive. The GPS is like your teacher right there. Cái GPS không khác gì ông thầy mình hết đó. Mình muốn đi đâu, mình bấm vào cái đó là tự động nó dẫn đường mình tới. Mình phải yên tâm mình đi. With the GPS, you know you can get there. Sometimes it takes longer, sometimes it's not, you know, you use different pathway, but you know you're going to get there. Mình chắc chắn mình sẽ tới đó. Đó là cái đạo. There's no one way, không phải có một đường duy nhất, mà có rất nhiều đường khác nhau có thể tới đó được. Okay? Is it clear? Đó là cái đạo. Vui lòng chưa hả Quang Ngân? Hiểu chữ đạo chưa? Thành nó nói tóm lại. Okay? Cái đạo, ngày hôm nay mình nói về chữ đạo là gì? Cái tứ diệu đế, cái đạo là gì? Tu cái đạo là cái vị đắc được cái niết bàn. Thì cái đạo này là cái gì? Cái đạo này thứ nhất á, là cái đạo của đạo đức của con người. Đạo đức con người là có hiếu. See, so the way here is number one. One aspect is that it's the way of virtue. The way of virtue is filiality. Okay? Thân người nghe cho rõ ràng này. Cái đạo này nó không liên quan tới tịnh độ hoặc là thiền có gì hết đó. Nó không nhầm gì hết đó. Okay? Nếu cái tịnh độ mình dùng để mình qua Tây Phương Cực Lạc trước là con đường, là cái đạo, cái định nghĩa thứ nhì đó. So the second definition is that it's the way that your teacher leads you to nirvana. Cái định nghĩa thứ nhì của cái đạo là cái con đường mà ông thầy quý vị đó chọn để mà dẫn quý vị tới cái niết bàn. Đó là cái đạo. Questions? Ai thắc mắc gì không? This is why in filiality you have to be loyal, you have to be filial to your teacher and to the triple jewel on top of your teachers. Because ultimately you cannot make it without the triple jewel. And it's very tough thing to swallow for you non-believers. Okay? Quý vị hồi nãy mình nói cái hiếu đó là hiếu ba cái giai đoạn. Đoạn thứ nhất là hiếu cha mẹ,
Thứ nhì là hiếu cho ông thầy mình cao hơn một mức nào hiếu ông thầy mình. Cái thứ ba là hiếu cho Tam Bảo. 3 cái đó là chữ hiếu. Mình trả hiếu bằng ba cái tầng lớp khác nhau. Và tại vì cuối cùng cái Tam Bảo là cái vị người thầy mà cuối cùng sẽ dẫn quý vị tới giải thoát. Không có Tam Bảo quý vị sẽ không đắc giải thoát nổi đâu. Thì thật là vậy. Unless you have a triple jewel, you cannot attain liberation. If you have ngược lại, conversely, if you have the triple jewel leading you, you get there quicker. Nói cách khác, quý vị mà có được Tam Bảo dẫn đồ quý vị đó, thì quý vị đắc giải thoát nó lẹ hơn nhiều. Okay? Is that clear? Okay, that's the way. Đó là cái chữ đạo của cái tứ diệu đế. Any question? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah. Diệu là huyền diệu. Và cái diệu có nghĩa là huyền diệu trong đó quý vị không thể nào hiểu được. So what is this four noble? This actually noble is not a good translation. The four wonderful truths. Okay? So this wonderful truth means it's so wonderful that you cannot possibly conceive of it, cannot understand it. Cái diệu là cái vị không thể nào đoán nó ra được, nghĩ nó ra được, là không thể nào suy nghĩ ra được, okay? Và không thể nào tưởng tượng ra được, và không thể nào hiểu nổi. Cái diệu nó tuyệt vời như vậy đó. The wonderful is that you cannot conceive of it, you cannot comprehend it at all. At all. It's just so profound that you cannot possibly get to the bottom of it. Nó thuyền diệu rồi quý vị không thể nào hiểu, hoàn toàn hiểu nó rồi. Completely, you cannot completely understand it. Okay. And what's wonderful about it, the more you understand it, the more wonderful it becomes. Cái diệu cũng có nghĩa là quý vị càng hiểu, quý vị càng thấy nó huyền diệu, càng thấy nó càng sâu thêm nữa. Tới gần thấy nó sâu hơn nữa. The closer you get, you realize there's more, there's more, there's more, there's more. Tại sao là diệu như vậy? Tại sao là mình tới gần mình thấy còn sâu hơn nữa, còn sâu hơn nữa, còn sâu hơn nữa? Tại sao như vậy? Why? Cái Phật giáo mà nó thâm sâu dễ sợ. Buddhism is so profound that until you reach the infinite depth, can you become a Buddha? Cái vị chỉ thành Phật khi nào cái vị thấy được cái chiều sâu nó vô tận mới thành Phật được. Còn có cái hạn chế là không thành Phật được. As long as you have limitations, you cannot become a Buddha. Yes. Hả? Cái diệu tại vì trong cái bàn này á, nó bao hàm, cái bàn này nó bao hàm vô lượng vô biên những cái ý nghĩa của Phật giáo ở trong mà quý vị thấy không nổi. So for example, he says, this table is wonderful, that is true. And text would say, what's so wonderful about it? It's wonderful because you cannot see the wonders behind it. And that's Mahayana. Có một cái Phật giáo đại thừa có quan niệm, in Mahayana is a concept, I will share with you, để chia sẻ cùng quý vị quan niệm đại thừa này. Ít ai nói tới. Okay. Khi mà quý vị có trí huệ bên đại thừa, when you understand, you truly have good wisdom, great wisdom, you see that everything speaks Dharma. Tất cả mọi sự nó đều đang nói pháp quý vị. Cái diệu chỗ quý vị thấy cái bàn nó đang nói pháp cho mình nghe. Okay? When you look at the table is speaking Dharma to you. You open the drawer, it's speaking Dharma to you. Mở cái hộp ra, đang nói pháp cho mình nghe. Lấy cái này lên, một cái bài pháp khác. Cái này là bài pháp khác. Nó huyền diệu chế đến cái chỗ như vậy. It's so wonderful in that sense. It's endless, Dharma upon Dharma upon Dharma. Cái pháp này nó trên pháp kia, nó trên pháp kia. Bởi vì những cái người mà như bậc như ngài mà ngài trí giả đại sư đó. That's why the patriarch of the Thiên Thai Dung, the third patriarch Thiên Thai Dung, tutor, okay,
he can explain one word wonderful for months. Rồi Ngài có thể giảng chữ diệu đó cả tháng trời, cả 3 tháng trời giảng chưa xong. Pháp nó vô tận vô biên. Okay, the Dharma is a layer upon layers of the Dharma. Tại sao như vậy? Tại hồi nãy mình nói cái tập đó nó trồng những cái khổ đó, thì những cái khổ nó có một cái pháp để chống nó, để chọi nó bao vô lượng vô biên cái lớp này, như vậy thì có vô lượng vô biên cái pháp để mà giải quyết những cái khổ đó. Thành bởi gọi nó diệu. Mình cứ tưởng nó hết không có đâu, còn lớp khác nữa. Mình cái vị tưởng cái vị thấy hết sức rồi thì còn lớp khác nữa, tới gần còn lớp khác nữa. Còn hoài không bao giờ nó ngừng nữa. Thành tu nó thú vị ở chỗ đó. This is why as the closer you get, you discover one more layer, and then one more as you get closer, and then one more, and one more. It's endless. That's why it's so wonderful. Okay? Tứ diệu đế. And these are the truth. Đây là những cái huyền diệu mà nó sự thật trong cái vũ trụ. This is the truth in the universe. So he says, how many teachers can bring you to liberation? How many sangha can bring you to liberation? Phải thầy không mà sư không nữa không? Tam bảo bao nhiêu người tăng có thể đem quý vị tới giải thoát? Not many, không có bao nhiêu người hết. Okay. That's true. Không bao nhiêu người hết. Tại sao vậy? Why is that? Tại sao vậy? Tại sao? Why is there aren't many teachers? Tại sao? Họ tụ họp bên Tây phương cực lạc hết rồi. Jin Chang is about to say, and they all go to Western Blissfield Land already. They don't hang around. Mấy người có trí huệ chắc chắn về Tây phương cực lạc, ở đây làm cái gì? Come on, let's face it. Mấy người thực sự có trí huệ đâu có ở đây làm cái gì, right? If they really have wisdom, they won't hang around here. They go to Western Blissfield Land already. I would. Xã hội. Jin Chang says only Americans here, so there's no need to have good teachers. Đây toàn người Mỹ không, đâu có cần thầy giỏi làm cái gì. Yeah. He says you have too many things here. You don't need to work hard anymore. Yes, sir. Hả? Cái này thời mạt pháp thì đâu có bao nhiêu người nữa đâu. Okay. So cô Dín is rất happy. Cô Ngân cô vẫn than phiền thời buổi này có bao nhiêu người mà dẫn cái vị được đi giải thoát, dẫn tu việc đi giải thoát. She says, how many of you can bring me to liberation? Yes, our young man here will answer for you. Có ông thầy trẻ này sẽ trả lời cho cô Quảng Ngân nghe. Nó dạy mà không nghe lời, chứ phải không dạy đâu. Ví dụ they've been teaching you, but you don't listen. Ví dụ biểu ngồi xếp bằng, ngồi kiết già 1 tiếng đồng hồ, có ai ngồi không? Anyone sitting one hour in full lotus? Có ai ngồi không?
Dạy chừng nó không mà chưa chịu làm còn đòi dạy gì nữa. See, we teach you that and you don't refuse to do it and you want to learn more. Hả? Rồi muốn dạy tiếp hả? And this is what happened. Giống như mấy ông thầy đệ tử Ngài Tiến Hóa vậy. Nó nói là thầy sư phụ dạy con, truyền con một chiều. So Master Shay Hua, this is the problem he has. His student says, teach me, Master. I say, okay, what do you want? Teach me a mantra. Dạy cái thần chú. Tuần sau tới hỏi, dạy thêm thần chú nữa đi. Hả? Người ta dạy thêm thần chú nữa mà không chịu tu, không chịu tụng. And this is why his Vietnamese master in Vietnam, he says, I teach you this mantra, you better recite it, until you finish it, until you accomplish it, I'm going to teach you another one. Tại mấy ông thầy có trí tuệ nó là ta dạy mà một chiều thôi, tu chứ tới chỗ ta dạy tiếp, chứ không có chuyện mà ôm như là sưu tập như là sưu tập tem vậy đâu. Okay? Có những người như ông thầy già này chuyên môn đi sưu tập những cái thần chú, xong về nói tôi là biết nhiều chứ sao, sách tôi nó dài nha, đề tài liệu tôi nó dài như vậy nè, mà không có cái tài, không có tu được tới nơi tới chỗ pháp nào hết, and they haven't accomplished anything. Okay? Vì vậy mấy người mà nhà bếp đó, họ nói tại sao thầy cứ không dẫn tôi cái đường giải thoát. Thầy biết nhiều mấy cái tòa mà không giúp tôi giải thoát tí nào thầy biết, mà cái giúp tôi giải thoát thầy không biết. Okay? He's right. The young man is right. The young monk is right. Bữa nào phải mời ông thầy lên nói pháp. In the future you have to ask him to speak Dharma. Okay? It is true. Dạy quý vị nghe lời. Thầy dạy làm cái gì? Không phải là không có thầy đâu. Thầy giỏi nhiều lắm. Let me tell you the truth. There are a lot of competent teachers. Rất có nhiều thầy rất giỏi. It's just that you are not good students. Rất tiếc quý vị không phải là học trò giỏi thôi. Okay? That's the truth. Sự thật là vậy đó. Dạy mà không hiểu. We teach you, you don't get it. Yes. Không phải nó dốt, dạy nó không hiểu. So what is it? Because they're stupid. They don't get it. Giống như dạy cao siêu quá, con nít nó không hiểu được. Just like you try to teach math to the boys, and they say, math? I want video games. Dạy nó toán học làm gì? Tôi muốn chơi video games bây giờ. See? They don't listen, không nghe lời, chịu thôi. Đức Phật nói rồi, quý vị là như con nít mà đang chơi trong nhà lửa vậy. Nói chạy ra không chịu chạy ra. Buddha says, you're like children. All of you adults are like children playing in a burning house. The Buddha says, get out. And you say, no, let me play a little bit more. Mình được nói là nhà đang cháy, các con chạy đi con. Này, quý vị trả lời nói, không sao đâu cha ơi, để con chơi một tí nữa, lát con ra sau. Chịu thôi. Okay? Xin Chang says, it's because your teaching is not profound enough, not wonderful enough. Chưa đủ cái diệu nữa. Cái bà này với em dâu của bà là chuyên môn kiếm chuyện với ông thầy này. It's just like your parents. The reason your children don't listen to you is because you don't know how to teach them. I resemble that. I resent that. Okay? Thiệt ra là Đức Phật nói trước rồi. Actually, the Buddha made a prediction already. He says,
You are like children playing in the burning house. Thì Đức Phật mới nói là quý vị giống như con nít đừng chơi trong cái nhà cháy. So the Buddha says, get out, and you say, no, we want to play. Thì Phật nói là quý vị các con chạy ra đi. Thì quý vị nói không, con muốn chạy, con muốn chơi. Okay? So the Buddha went outside, Đức Phật mới ra khỏi nhà cháy đó. And the Buddha says, get out boys, I give you better toys. Thì Đức Phật mới nói là các con chạy ra ngoài đi, cha cho con những đồ chơi nó hay hơn nhiều. Then the children come out. Đến bữa đó con nít nó chạy ra ngoài. Then quý vị bước chạy ra. And the first thing he said, hey Buddha, hey father, where's my toy? Chạy ra đòi thế. Cha ơi cha, đồ chơi đâu vậy? Okay? So what? So the Buddha, what's the toy? Thành cái đồ chơi là gì? Thời buổi này đồ chơi là Tây phương cực lạc. This day and age, the toys, okay, is the Pure Land. If you want pleasure, nếu quý vị muốn sung sướng, muốn thoải mái, muốn không có khổ nữa, thì quay Tây phương cực lạc là cái đường tốt nhất có thể có được. Không muốn ngồi xếp bàn chân nó đau. Okay, you don't want to cross your legs, it hurts so much. Go to the Pure Land, it will never hurt again. Thành đời Bụi có một cái pháp là Tây phương cực lạc thôi, tịnh độ thôi, không có pháp nào khác hết. Okay. Qua bên đó, quý vị có làm một chuyện thôi là tu thôi. When you go to the Western Bliss Pure Land, the only thing you do, the only thing you can do is cultivate. Chẳng có chuyện gì khác hết. Không cần phải làm việc. You don't have to work anymore. You don't have to cook anymore. Không cần phải nấu nữa. Okay? Bà Phật Vân sẽ thất nghiệp. Okay? All the kitchen staff, you know, mấy cái bà này toàn thất nghiệp hết. Okay? You don't need to clean the bathroom anymore. Không cần phải chùi cầu tiêu nữa. Okay? You don't need to cut down trees anymore. Không cần phải chặt cây nữa. Okay? All you do now is to cultivate. Cuối cùng chỉ ngồi tu thôi. Nó tuyệt vời như vậy. Only thing you do is cultivate all day. Cả ngày chỉ làm một chuyện thôi. Mọi người đều làm một chuyện thôi, là tu thôi. Okay? And everyone will be so happy. Và mọi người đều rất là sung sướng. Only in Western Bliss Pure Land. Ở bên Tây phương cực lạc là như vậy. Over here we complain. We say, Master, too much pressure. Cực quá, con cực quá. Okay? All right. That's the end of the lecture. Ngài mình ngừng lại đây, unless you have any other question. Trừ phi quý vị có thắc mắc gì khác không? Okay? And we stop here. It's and do transfer. Ngừng lại đây. Mình hồi hướng công đức.
Samayam. Have you seen the statues? Well, good morning, Asia. Nice to have you. Okay, JMT sound, is there a question there? Wow, that's early. Early in the morning for JMT. Go ahead. Is there a question from JMT? 들리세요? Yeah, we can hear you. 안녕하십니까? Very good. I'm glad that the Koreans are aggressive. They started asking questions right away. Good. 전자파라고 하면은 되게 안 좋게 생각을 하고 전자파 차단 제품을 쓴다거나 그렇게 하는데 마스터께서는 휴대전화를 이렇게 가슴에 보관을 하시더라고요. 그렇게 심장 가까이 휴대전화를 보관을 하시면 전자파의 영향을 받지 않을까 걱정이 되는데 그런 전자파를 차단하는 방법이 있으신지 아니면은 그런 선정력으로 이런 것을 없애시는 건지 아니면은 그런 안 좋은 걸 좋은 기운으로 바꾸실 수 있는 그런 게 있으신 건지 개인적으로 궁금합니다. Master, the electronic devices, they give us some bad waves. Those things come out bad waves. So I noticed that you put your cell phone in your chest, and I thought that cell phone affects very bad to you. So I'm wondering, is there any way for you to change this bad thing to good thing, or do you overcome this bad effect with your samadhi level? One more time. I noticed that you put your cell phone in your chest, and I think the cell phone affects very bad to you. So is there any way for you to change this bad thing to good, or do you overcome this with your samadhi? Oh, it's about the cell phone, right? The cell phone, I put it in my chest. I don't have it anymore. Now it's here, so it's a bit soft. But thank you. Thank you for asking. In fact, I'm aware of that. It's too close to my heart and so forth, but it really never bothered me. So I never really paid attention. Because usually in my Duan Gua, the Sangha clothes, we go Duan Gua. Duan Gua or Duan Gua? I don't know. Duan Gua or Duan Gua? Which one is that? Anyone knows? The first one. Okay. It has two pockets here on the chest. So that's why I reached over here and put it here, because it's easier. I can keep track of whether I have it or not. So a habit I have, I will put it here so I know that I have access to it. Today I don't wear a Duan Gua, so I have to put it in the pocket here, and I cannot feel it. It's too far away, and so that's why I prefer to put it in my on my chest. But
even if people say that it's bad for you, it really never bothered me in any way. So each person is different, I guess. Maybe I'm messed up already, and so it cannot get any worse. Or it really doesn't bother me at all. But thank you for asking. And one day when I feel that I can't take it anymore, then I will change my habits. All right. Next. 아미타불 선생님, 저번 본문에서 지혜 명상에서 지혜를 열면 그게 지식처럼 이번 생에 사라져서 다음 생에는 영향을 주지 않는 건지, 아니면 지혜는 지식과 달리 다음 생에도 쉽게 열 수 있는 건지 궁금합니다. When we meditate and when we open our wisdom, then after this life, is it disappeared, or even if after life we can still open our wisdom? Okay, very good. When you practice meditation, any form of Chan meditation, and whether it's reciting Buddha's name, whether it's doing, thank you very much, girls, whether it's reciting mantras, whether it's Tibetan mantras, Vietnamese mantras, Chinese mantras, and so forth, Indian mantras, Sanskrit mantras, you recite it at a certain samadhi level. And each samadhi level is associated with a wisdom. Okay, samadhi here meaning wisdom here and purity here. So it's at that level. So when you talk about wisdom here, one of the three. Once you cultivate this lifetime, unlike worldly pursuits. When, for example, when you get a position, okay, that's up and down. Whereas in cultivation, this level of samadhi that you reach will help naturally you unfold the corresponding wisdom, meaning you're much better at solving problems. Doesn't matter what problems you have, whether it's spiritual problems, whether it's worldly problems, that wisdom of yours there will be used naturally. That's yours, for yours to use. So that's why it's important for you to concentrate, because in our style, we help you push the samadhi level up and up and up. At the same time, we also pave the way for you to build up your samadhi level as well as your purity, okay? I mean, your wisdom level is your purity. So our Chan practice is very balanced as the way it should be. Whereas, for example, the non-Buddhist practices, they would be skewed towards samadhi, but they don't prepare you for purity or wisdom. So there's an imbalance. Okay? Whereas some other Buddhist practices where they put more emphasis on literary wisdom. That's why they debate, they argue, and they demonstrate the better understanding of intellect. Okay? That's called literary wisdom. Okay? That's a low level of wisdom. Okay? But because of the emphasis on the development of literary wisdom, okay, this has a disadvantage of suppressing the samadhi development. That's what they don't realize. In Mahayana, I looked out in that my master, Master Shenhua, his basis of training is samadhi. Okay, and then he also prepares us for wisdom by explaining sutras and Dharma talks and so forth. What people don't realize, his disciples don't realize, he's also teaching them about purity as well. But it's not as obvious to them. Okay? So in our
we are a lot more balanced in that sense. If you only concentrate on, for example, literary wisdom, where you focus on how much you know about sutra, discuss sutras and so forth, then because of that knowledge, literary knowledge, your samadhi development is actually neglected. Okay? Whereas for us, we push samadhi first, and the other will naturally happen through this Dharma talk. This Dharma talk here, Chinese instructional talks, is designed for you to equalize the samadhi level, okay, or push samadhi level up if you're privy to the certain teaching. My master, he taught his disciples where they don't have the certain teaching technology yet, okay, but if you stick with them to the samadhi development, Master Shenhua's Dharma, in terms of sutra lectures, in terms of instructional talks, will bring you up to those two, the other two wings, if you will. Okay, so the samadhi level here you develop. Okay, and that's why I encourage you, strongly urge you to, if you have a chance, listen to Master Shenhua instructional talks and sutra lectures in Chinese. Okay, that's the best if you can. Okay, because that will equalize your development, both spirituality and wisdom. That has always been his emphasis. Samadhi first, and the other two up. What is our difference? Difference for us is that we push a little bit higher by adding the certain teaching that he didn't really transmit to his disciples in my generation. Okay? So far, that is to tell you that the training methodology we use. Why is it important? It's important because the higher you reach, okay, and we, Mahayana, have the technology to help you push your development of your samadhi level very, very high in a Wei-Yang lineage. Okay? He showed me how. That's how he trained me. Okay? And once you reach that high level samadhi here, okay, you listen to the instructions, the other two will bring up naturally. But however, if you also have the certain training, the certain teaching, the certain technology, then you can leap on both three sides at the same time. It's a lot more involved than I can just explain it to you fully. So basically, whatever you attain this level, the short answer to the questions, whatever level you attain, samadhi level, okay, you attain this lifetime, okay? Next lifetime, it's very easy for you to reach it, okay? For example, the proof is that in America, there are a lot of lay people who are enlightened already. They're not Buddhists. They are don't follow any spiritual practice. Okay, and they're enlightened. Their enlightened level is higher than Master Shenhua's disciples. Because in a prior lifetime, they're enlightened already. So now they come here with a certain mission, whatever they're supposed to do here in the Sao world, this particular 21st century and 20th century. So they come here to do it, and because they were enlightened already, they don't need to go through the training that we do to get up there again. Okay? I can't wait for this guy to die now and tell you what level he is, this American guy. It's amazing, it's fascinating, let me tell you. It's very interesting. So that's why when you practice Chan, it's never a waste of time. That's why we emphasize improve, get higher and higher and higher. Never mind about anything else, okay? Improve. When you get higher, okay, it stays with you forever.
lifetime after lifetime after lifetime. Does it help? All right, any other questions? Yes, Chen Chen. Hi, Master. If playing like a slot machine in a casino, so just for She has all sort of interesting questions. My kind of girl. just for the entertainment, so is a karma behind? Is there karma? Absolutely not. No. I hope not. I mean, I hope not. Is there a karma in doing slot machines? Doing slot machines, yes, of course, it's karma. It's very good for your right arm. Good exercise. You do it all day, actually. I can see how your bicep will get stronger, bigger. Okay, what other karmas are there? Also the karma, so we talk about the mind karma, I mean the body karma here, right? All right? And then also, do we create mouth karmas when we do slot machines? Shen Yun, girl, do we do mouth karma when we do slot machines? Just checking, just checking. Any of you, do we have any mouth karma when we do slot machines? No one knows? Now I've been to Las Vegas, clearly. I've been there a few times. Only a few times. And I remember being in the rows of slot machines at those various casinos in Las Vegas, and you hear, expletives. I have kids here, I cannot repeat them. That's mouth karma. So the answer to your question, of course, you create physical karma, which is a good thing, by the way. Okay, this is good stuff. Good for your right arm. If you're right-handed, it's pretty good. But mouth karma is no good. You know what I mean, Shen Yun? Do you know what I mean? Okay, fine. Okay. Just checking again. Okay, what about mind karma? Karma is 3 kinds of karmas, right? Body karma, mouth karma, and mind karmas. What kind of mind karmas do we have? For the addiction? We gambling. And that's when you do that, what happens is you are creating affinities with something called a gambling ghost. You become more and more addicted to gambling. Not just slot machines, it's going to become stock markets, it's going to become all sorts of gamblings in life. Okay, and that's why the Asians seem to have a lot of affinities with those gambling ghosts, okay? And they follow you. Lifetime after lifetime. So, do you gamble? Do you do slot machines? Used to be. Used to do. Okay. How about just for the entertainment? For the other day, I went out with my friend. We just passed by like a casino. He said, "Oh, go in." I said, "Okay, go in." Didn't play much. What kind of entertainment? Well, whatever. I don't know. You don't know? Does it involve drinking, for example? No drinking. Entertainment is nothing wrong. No wrong with entertainment. I feel entertainment is a good thing. You need a break. We all need a break. You need to enjoy ourselves. Okay. As long as it doesn't hurt anyone, then it's a good thing. Okay? Thank you. Yeah. You're welcome. Next.
Hi, Master. I was just wondering, is self-reflection a thinking process? And is it better to just get into meditation, samadhi, rather than thinking? Thinking? Thinking to protect yourself, you mean? Yeah. Why do you need to protect yourself? Are you afraid? Yeah, I find myself being afraid. Okay, who are you afraid of? Is there a girl? No. No, you're not afraid of girls. There you go. I like to hear that. What are you afraid of then? I think a general fear of people outside. So it includes girls as well. Then why do you say no? Yeah. Are you afraid of, you're not afraid of me? No, because you lied to me. You just lied to me. You said, I'm not afraid of girls. But you said, people in general, that includes girls. So you're afraid to admit that you're afraid of girls. Yes. What kind of man are you? Seriously. I know it's a rhetorical question, but think about this. Every time you approach a girl and you have this trepidation, is she going to turn me down? Is she going to turn me down? Am I good enough for her? Am I good enough for her? That is negative energy. That fear is negative energy, mental energy. Agree? Yes. People around you will sense it. So, cut it out. There's no need to be afraid. What's the worst could happen? She turned you down. She laughed at you. It happened to me so many times. I remember the first girl I asked out. And I said, okay, you keep, I'd like to go out with you. And then I made an appointment. I said, okay, I pick you up from your apartment. This is a long, long time ago, okay? But it somehow it came back to my mind. And then when the time came, I was so nervous because it's my first official date. So I was shaking. She didn't even open the door. Good thing is only 2 of us who knew about it. Now I don't care anymore. You know I don't care. You see, what's the worst could happen? So you need to be afraid. We fail. So what? We learn, we become stronger. And ever since I failed, I said, I'm going to be better. I'm going to pick up girls better. Never learned how to. That's how I became a monk. It's even better, you see? Okay. So in general, I'm joking, of course. Chan will make you stronger, will help you get rid of that fear. Why? Fear, the thought of being afraid of people in general, is basically just a thought of fear. So Chan is the practice where we, as a thought arises, thoughts arise in our mind, we ignore them. Fear is only affects you when you react to it. Okay, so Chan practice, as you get better at this Chan practice, when you have this thought of fear arises, okay, is she gonna turn me down, or is he gonna like me? Or is he gonna, laugh at me and so forth? Okay, the thought will arise, okay, but you ignore it. Then fear cannot take hold in your mind. Okay, so actually, as your samadhi level gets higher and higher, you can become fearless. It's kind of a cool thing. Okay,
All right. Thank you, Master. You're welcome. Next. Am I the next? Yeah, you're next. Okay, I would like to make a comment on the mantra sessions. So now 3 times a week. 3 times a week? Yeah. Seriously? We Yeah, had Monday, 3 that's- mantra sessions a week? Yeah, Monday it's the Great Compassion Mantra. Okay. And then Wednesday, that's the bowing session. And Thursday, that's the Shurangama Mantra. And Friday, today, is the Hiking Sutra and the 10 small mantras. Mantras. What about hands and eyes? You guys practice hands and eyes? Not online. I'm just talking about these other Zoom sessions and led by the Sangha team. Okay. So it has made a big difference, especially for us remotely. So I would like to thank the Sangha team for their efforts, and also our home. Yeah, thank you for giving us the feedback. Actually, I noticed there's been a lot of sessions going on, different kinds of sessions, from chant to bowing to sutra recitation, and in Chinese and mantra recitations. That's what we do. Actually, mantra recitation are very, very helpful for you if you have depression or you have anger issues. Tune in. It's going to help you tremendously. Initially, that's what the first mantra sessions was created for that very specific purpose. Only a few people joined, but it's been catching on. Now it's more of you online. And in fact, the mantra sessions are helpful because of your collective samadhi power. You see, it's fascinating in that we could be here in the US, but we recite the mantras over the internet, and you benefit from our samadhi power. It's kind of cool, okay? Yeah, exactly. And it really helps because you feel better, practically. And for example, at a temple, I don't do this often, but a temple on the last day of the month, we would have the Great Compassion Repentance. I notice at our temples, when I participate in those repentances, I feel better myself. Okay, I notice that a lot of kids that I know have depression, severe depression, and they also feel very good as well. So it's to me it's heartwarming because I saw how every single time the young kid would hang on to the mother, and then as they circumambulate around reciting the Great Compassion Mantra for 21 times, it's so cool to see the bonding there between mother and child. It's so beautiful. Okay, so these mantra sessions are beautiful. So that's why they're very helpful. Now we also have Master Xianqie is thinking of doing recitation. He asked for permission to do recitation of the Avatamsaka chapter 40 in English. Okay, so I'm so happy that my disciple is stepping up. It's funny, Master Hsuan disciples, when they become enlightened, they step back and they said, "No, good enough. I'm gonna, isolate myself and cultivate." Okay, my disciple is just the exact opposite. Now they feel that now is their turn to pay back and share the good things of cultivation. So I'm very pleased with that. And I want to let you know that all these sessions were the initiatives of my disciples. I didn't ask them at all.
Okay, so now it's totally out of control. We like too many sessions. I'm confused. It's so cool. So you get your whole like menu, if, you know, of that Mahayana, American Mahayana thing. You know, let me some appetizers and and so it's kind of cool. Okay, and I think. I think in the future we have more and more of that in your own languages and and whatever. So it's kind of cool. Yes, Jane, did you want to say something? Yeah, I just want to add on is the month ends great compassion repentance, and when we follow remotely online, and also we felt the cleansing effect. And last month I was very touched, and I wept twice. And twice? Wow, that's pretty impressive. I feel it every single time. It's cool. That's the thing about cultivation. You can't talk and talk and talk and talk. You feel it. You know, you sense it. So that's why people in our small world, they tune in, they do things together because we're sharing our good responses. And to me, those are the miracles of Mahayana. We don't need miracles like in Judaism or Christianity, because we see miracles every day in you. You get such wonderful responses from these mantras and these meditation retreats, and it makes a difference. In your daily life, in your family life, in your professional life. That's kind of cool for me. Okay, and I'm very grateful to my disciples for deciding to do it themselves. Meaning that, seriously, I never asked them. Be serious, because what makes me very proud is that they care. They care for those people, for the kind of benefits they can help bring to you, to all of you. It's kind of nice. Keep it up, boys and girls. Anyone else? Okay, doc. Okay. As I'm preparing to float around, this week has been real busy wrapping things up. We have things piling up that need our attention constantly. But as I'm preparing to go to Korea for a while, we need to wrap things up and here in the U.S. And so it's been really hectic. But I realize that it's just the way it is. It's a chance for all of you to step up and keep up with your practices, and my disciples to step up and fill the void. I will try to maintain the schedule as much as I can to help you, make myself available to you. And of course, you can always tune in to the online classes that come to the temple and practice. I'm pleased to tell you that we are gearing up to be able to accommodate more and more of you. When I first shaved my head under Master Shinhua, I shaved my head because I was hoping that he would teach me Chan, and he died very, very quickly. So it was a disappointment to me. But I didn't realize the sages, they don't need to be there to teach you. So he was teaching me the Wei Yang style of training that
was required, that particular style required him not to be around. Good thing I never was upset about it. And so it's a different kind of training. The Wei Yang training that he gave to his disciples is from being around, to being with them and speaking Dharma with them and look at them and yell at them and so forth. For me, he could yell at me without even, showing up. And he did. I'm very bitter about it. That's what I'm bitter about it. He yelled at me. Never had anything nice to say about me, to me, at least directly. So we have a combination now where you have all sorts of program, all sorts of people that you can tune in, and I make myself available as well, because if you go to attend a class and you have questions, this is my way of training my disciples. That's different from Master Shinhua in that I'm training them to help you, and if they can't, then I will teach them how to help you. So, for example, Master Z has been with us for a few years now, and he was sent to Korea to help me pacify the area. So he did that for almost 3 years. I'm bringing him back to DTT in order to train him the things I could not train him. So we train. We have on-the-job training. That's how we train our people. It's not theory. Okay. So you see, we have a lot of people. So feel free to come to them if you have any problems, any needs. And if they can't help you, they will contact me. They have access to me, and I will teach them how to help you. And that's how I train my people, my students. So you have lots of classes, online classes, lots of people here. You can come, feel free to come and join and attend and seek help. I assure you, I'm always available to help you either directly or indirectly. Okay? So even though I'm traveling, I'm still in touch, in contact with them. Korea, so I'll be in Korea for 4 weeks or so, 4 or 5 weeks or so. While there, I will have still plan to keep in touch with you by lecturing, maintaining, sustaining the Friday nice thing here. Schedule is at Saturday over there, Korea time. It's Friday night right now here in the US. So I will do a chant session there in the morning, and after lunch we do a lecture as well. So that's what, so the schedule is flexible. We will try to maintain the schedule for you so that which makes it easier for you to sustain your cultivation. So just know that we're around. I'm around. I'm not abandoning you. There's a need for me right now to train our disciples here in the U.S. I'm taking over the Korean temples because it's time for us to step it up. So it will be interesting times for us. All right? So I hope you bear with us and be flexible. I'm available. I'm not abandoning you at all. I'm not that kind of person. We will be with you. We will be there. We are available to you. Okay? All right. So cultivate, and so it will be
so I can have time to spend, I can physically be in Korea and yet still I'm available to teach you online as well, as much as I can. All right? Now, today, since we have a little time left, let's do a short one. We don't have a whole lot of time today. So let's do this thing here. 112, a great lantern. Okay, shall we? Master Wei Shang said, what is that? Yang Shang said, great lantern. Master said, oh no, that's wrong. Sorry. Great lantern, okay? Yang Shan asked, what is the meaning of the patriarch coming from the west? Master Wei Shan said, great lantern. Yang Shan said, is that all? The master said, what is that? Yang Shan said, great lantern. The master said, you really don't know. Okay, help. Chinese people in particular, help. Asians in particular, you Asian, I'm not. I'm more Westernized. I'm going to go back to my roots. I'm thinking I'm going to Europe and open a branch in Europe where I'm more comfortable. Yeah? Yes, climber. Thank you, Master. Just a comment. I found the translation 大好灯笼. 大好 is translated into great. I felt the translation was a bit short. So you're not translating the how, is what you're saying? Right. How would you translate it? I don't know. Okay. The other Chinese-speaking people, how would you translate this? If you think that you need to, you feel that you need to translate the how. How is good. Da is great, so the how is not translated. What it means is great goodness lantern. Would you buy that? Would you agree with that? See, I'm cautious because I'm surrounded by Chinese people. So I would never dare claim that I understand Chinese better than you. Yeah? Yeah, I will agree. Great goodness lantern. Agree, disagree? That's what it really means. I'm glad you pointed it out. Can we be honest with each other? I have no clues on how to explain this to you, okay? Every time I look at this before the class, I said, huh? How am I going to explain this to them? And somehow, together, as soon as we get together, to sit as well, I said, oh my God, how am I going to explain all these things? And as soon as we talk about it, something happened, okay? So it's wonderful, isn't it? So the point I'm trying to make is that we're speaking Dharma together. You realize how wonderful it is? That we're all speaking Dharma. You provide your input. I provide my perspectives, and that's all together. We are explaining these anecdotes the way it has never been done before. It's kind of cool. So for case in point, I missed it how completely until Jane pointed out how was not translated. And I thought about it, I said, so how here means great goodness. Yes, Chư Hùng. Venerable Master,
大好 大好 means very, very good. 大 is actually describing the degree of good. Okay. So 大 does not mean the lantern is big. Right. So 大好 it So means very, very good. thank you for the input. So should we leave it at great, or should we add great goodness, according to you? I think we should just have great. Okay. Okay. So it's a good translation. See, two people, disagree. Yeah. Okay. So it's implied goodness. Yes. Goodness is implied. If you say great goodness, then you committed to goodness only. Great could be great evil. No? Not possible? Yes, one. Thank you, Master. I remember there's a Chinese 大好河山. 河山 is a river and a mountain, and 大好 is to me it means great, wonderful, beautiful. So I second 志宏. It's just great, should be fine, should be okay. No goodness. Okay, very good. Master. Thank you. That helps. It's tremendously helpful. I really appreciate it. That's a kind of semantics and language I don't have. I'm not privy to. Okay, thank you. Yes, Jane, go ahead. So there's a Chinese saying. It's called 一灯除得千年暗. So patriarch is a great, good-knowing advisor. At the olden time, there's no flashlight. So the lantern, it lights the darkness. So this is not only great, but also good. So the good, in my personal opinion, use my thinking mind, it should be translated to reflect this good knowing advisor. Okay, very good. Now, who seconds Jane? Because we have 2 versus 1. We are very democratic here in the U.S. We take votes, and that's how we elect Donald Trump. Yes, Joe. Oh, sorry, I didn't mean to intervene. I was trying to put my hand off. Don't know how to. Okay, we ignore her. Anyone else? Okay, very good. Okay, I agree. Now you teach me how to read the Chinese thing. I think I would stick with Great Lantern. I think it's a great translation because Great Lantern here, you don't need to commit to how. 大好 is just great. Okay, so that great here, whatever great means. Okay, if you look at, for example, Bodhidharma, yes, Wei Mountain. We're running out of time. Yes, Wei Mountain. Master, in the semantic meaning of this, I think he's trying to explain about the substance. So the lantern is big, is bright. That's why they use the word 大好. Why don't they use the word 很好 instead? So No. it's No. 大好 is a better description. 很好 is worldly. 大好 is Buddhist. Okay? Yes, Jehung. It's the same button again. Haven't figured out. Okay. Okay, we ignore her. Okay, cut her off. Okay. No, it's Great Lantern. It's not 很好. 很好 is not it. Okay. So wonderful. It's a Great Lantern. Good translation. Good job. Good translation. So let's go back to this anecdote here. Yang Shan asked his teacher,
this is one of the Huatou that the Chan school has. What's the meaning of the patriarch coming from the West? And so I'm not sure it's an allusion to that Huatou or not, but it doesn't matter. I don't know the background, the background, this particular instance here, but I don't believe Yang Shan was practicing Huatou at all back then. They're quite advanced, therefore they didn't need to practice Huatou. Huatou was a practice later that's promoted by the Chinese patriarch in later generations because they are better, they're more suitable for their students, like Xu Yun and so forth. But Yang Shan is way beyond that. That's why the Huatou is not appropriate for him. So I don't think it's a Huatou thing, first of all. It's my personal opinion, okay? Number two says, what is the meaning of the patriarch coming from the West? Meaning is referring to Bodhidharma coming from India to China, okay? So the master Wei Shan said, Great Lantern is his answer. And Yang Shan said, is that all? Okay, next. Wei Shan said, what do you mean by that? Okay, what do you mean by that? What is that? Yang Shan said, that is a great lantern. The master said, you really don't know. I have a girl here, so let me see what it means. You see the problem? Okay? Trying to understand, trying to explain. And that's the meaning of this anecdote. What is the meaning? The meaning that Yang Shan said, why did Bodhidharma came from India to China? Okay, what's the meaning of that? And the Master Wei Shan said, great lantern. Great lantern means it's a great lantern. You could interpret it as he brought the light of wisdom from India and bring it to our country, you know, our eastern expanses and make it our Chinese wisdom instead of Indian wisdom. Okay, it has to be imported to China. And so he says, so it's a great lantern. When he came over, it's like a lantern that's the best lantern that emits light or whatever. But also, let me tell you, Ta Hao here is great, is a good translation because, let me assure you, the way the Bodhidharma treated Hui Ke is pretty evil. It's no good, nothing good at all. For 9 years. Think about it. He made him kneel behind him for 9 years. Didn't even talk to him at all. Not a single word. To me, it's so evil. It's cruel to treat your disciples like that. Excuse me, it's something personal. You know what I mean? So great here. Ta Hao is great. It's a good translation. It's great goodness, also great evil. Because in great evil, there's great goodness. In great goodness, there's great evil. So there's no need to commit yourself to goodness. Because, again, you know, the great teachers like Master, I'd like to think Master Bodhidharma is a greater teacher than Master Xuanong, okay? But the way that Master Bodhidharma had to treat his Chinese disciple in such a bad way, such an evil way, was necessary, okay, for Hui Ke
to bring out the great goodness in him. Does it make sense to you? So that's why you don't want to translate great goodness or great evil. Just great. Great includes everything. That's why it's great. So far, so good? The question is, why do we have to have Hào? Why don't we just say Ta, Tân Lũng, Tân Lũng, Tân Lũng? Huh? I'm asking you Chinese people, what's the difference between Ta Hào and Ta Tân Lũng? What's the difference? If you don't have the Hào, then it's just size. Hào here refers to the heart, the intention. So it has to be Hào. Will you agree? Chinese person? Huh? Okay, so far so good? We agree. So it has to be Ta Hào, great, goodness, great evil, whatever. Okay. And then so the master said, it's a great lantern. And Yang Shan says, is that all? What does it mean, is that all? It has two meanings. These Chan masters, they never speak in simple terms the way you do. You are, they always have double talk. Is that all here means that? Is that all that Master Bodhidharma did when he went to China? Is to bring the light? Or is that all means, is it all you can tell me? Or is that all you got? Really? You are a master? You are the future founder of our Weiyang lineage. Is that all? Is that all you can explain to us? You see? You got that? So it's a humor in here. American humor. I don't think the Chinese found it humorous. I find it humorous. So far, so good. So that's why I love the question. Is that all? It's so American. Never mind. Okay. Next. The master is very sharp. He says, what do you mean? He said, I would say, what do you mean? But he's so cool. He said, what is that? It's even cooler. Because I would show my meanness right away. What do you mean? But no, he said, what is that? He's so elegant. The Chinese is so Chinese. What is that? What do you mean by that? Okay? So beautiful, the Chinese way of talking to each other. It's too Chinese. Okay. So Yang Shan said, so now Yang Shan is stuck. He says, he can't say, is that all you know? So what did he do? He said, this is humor. Yang Shan has humor, so he says, great lantern. So he hid behind great lantern. Isn't that cool? The guy is so fast. He said, I will not be caught by you. Okay? So he said, that of course refers to great lantern. I always have respect and love for you. Forever. You see that? Who says Yang Shan is not a liar? It's so beautiful. So Yang Shan said, great lantern. Master said, you don't know anything. Double talk again. Huh? Says, you an idiot. Okay? Meaning what? You don't know. I answer to your two questions.
You don't know, you really don't know why Bodhidharma came to China? Okay? You really don't know what I know. See, you're an idiot. So it's an insult. And it has to stop right there. Make sense? So it's like a movie where, and then what? Did they get married? They have children? They're happy together or not? It's just the movie just ends. Like a James Bond in that movie where, I don't know the name, the title of the movie anymore, where he fell in love with a girl, and the girl betrayed him, and he tried frantically to save her from drowning. He couldn't, and then he says, I hate the world. I want to kill everyone. Okay? This is the rage he had. So he went and killed someone. And then the movie ended. Said, what about the other bad guys? Are you going to kill them all too? Huh? You know what I mean? So the ending here is just beautiful. You really don't know. What did he mean by that? Finally, he means, Master Wei Shan says, listen, boy, let me tell you, whatever the great patriarch did to bring the Dharma from the West to us is beyond your realm. Stop false thinking about them. That's a third message. You see that? So Yang Shan, the conversation between Yang Shan and Master Wei Shan is on two levels. Yang Shan always say, what's Bodhidharma doing here? And do you really know or not? Okay. Master Wei Shan said, I answer to you both. Okay. But let me tell you also furthermore, none of your business. Isn't that beautiful? So he's insulting his disciples, but he's not insulting his disciples. You decide. Yang Shan had to decide for himself. Did he insult me or not? Did he answer me or not? The Chinese are totally confused. Got that? And that's the meaning of this anecdote. Okay, we stop here today. Thank you all.